cùng thực hiện cái hoạt động review vừa rồi ạ. Thưa các anh chị, để chương trình diễn ra tốt đẹp nhất thì ban tổ chức sẽ bắt đầu chúng ta sẽ bắt đầu buổi webinar ngày hôm nay. Thì ban tổ chức hy vọng là các anh chị để tham gia trọn vẹn nhất thì các anh chị vui lòng là chúng ta sẽ mở camera lên, tắt hết các chuông điện thoại và loại bỏ hết các sao nhãng để chúng ta có thể hoàn toàn tập trung trong 2 tiếng sắp tới ạ. Vâng, để thuận tiện hơn cho các anh chị vừa mới tham gia hội thảo ngày hôm nay thì Quy xin phép nhắc lại phần hướng dẫn phiên dịch ạ. Chúng ta sẽ có cái nút interpretation ở phía dưới thanh menu ở Zoom. Các anh chị mà nghe được cả tiếng Anh tiếng Việt thì chúng ta sẽ không cần thao tác thêm. Nếu cần nghe phiên dịch tiếng Việt trong phần chia sẻ của diễn giả Ryan thì chúng ta sẽ click chọn tiếng Việt. Cảm ơn các anh chị ạ. Tiếp theo, Quy xin phép được nhắc lại một chút xíu về chủ đề cũng như là lý do tổ chức buổi sự kiện ngày hôm nay. Mặc dù rất là nhiều nơi làm việc đã cởi mở hơn với sức khỏe tinh thần, nhưng mà các vấn đề như là stress, burnout, sự mất động lực, kém tập trung vẫn tiếp tục tăng và ảnh hưởng đến cuộc sống của chúng ta cũng như là tài chính của doanh nghiệp thông qua những cái yếu tố như là năng suất làm việc này, tình trạng nghỉ ốm và tỷ lệ nghỉ việc. Thì với mong muốn cải thiện sức khỏe tinh thần một cách bền vững bằng những thực hành khoa học cụ thể, hôm nay Flourishing Việt Nam và Viện VIA phối hợp tổ chức workshop tác động của tinh thần trong công việc và đời sống nhằm chia sẻ các nghiên cứu tiến bộ nhất về 24 điểm mạnh tính cách phổ quát kết hợp với mindfulness, giúp cho mỗi chúng ta nhận ra điểm mạnh của chính bản thân và tận dụng chúng để vượt qua các trở ngại trong cuộc sống. Hôm nay Quy xin được giới thiệu 2 diễn giả sẽ chia sẻ trong hội thảo ngày hôm nay. Đầu tiên là chúng ta hãy cùng chào đón tiến sĩ Ryan Nimick. Thầy Ryan hiện là nhà khoa học, nhà giáo dục, chuyên gia tâm lý học và cũng là giám đốc khoa học của Viện VIA. Chúng ta cũng cùng chào đón thầy Trần Vĩnh Tân, là giảng viên quốc tế được chứng nhận của rất nhiều chương trình liên quan đến mindfulness và đã có hơn 20 năm giảng dạy tại các tập đoàn lớn trên thế giới. Chúng ta cùng chào đón hai thầy bằng những biểu tượng trái tim có được không ạ? Cảm ơn các anh chị. Vâng, để bắt đầu chương trình, xin mời thầy Tân ạ. Cảm ơn Quy. Xin chào tất cả các anh chị em đã có tham gia cái buổi ngày hôm nay. Hello Ryan, nice to have you with us. So ngày hôm nay, may I allow to speak in Vietnamese, and hopefully there's some translation for you in English, Ryan. Hôm nay thì tôi xin phép nói bằng tiếng Việt. Vì mình cũng là người gốc Việt, mình nói hầu hết các anh chị đây tham gia là người Việt Nam, có một số cách quốc tế thì sẽ được dịch ra tiếng Việt, ra tiếng Anh. Cái phần của thầy Ryan thì thầy nói tiếng Anh và sẽ dịch ra tiếng Việt cho các anh chị. Đầu tiên thì để mình cảm nhận một chút là cái buổi hôm nay mình gồm có ai, thì các anh chị nhìn vô cái ô participant á, thì các anh chị thấy nó cũng khoảng 80 mấy người. Thực ra đăng ký thì đông hơn, đăng ký thì thường là gấp đôi, nhưng mà thường tham gia thì các anh chị khoảng 50, 60, 70% gì đó tham gia.
Thì có một số anh chị thì cũng bận chưa tham gia được, nhưng mà mình sẽ có hy vọng mình sẽ có những cái kết nối sau chương trình. Thì để các anh chị hình dung cái bối cảnh chúng ta tham gia ngày hôm nay, thì hôm nay là mình có đây, ngoài tôi và thầy Ryan là đóng vai chuyên gia trong buổi hôm nay, thì có các bạn trong ban tổ chức, ban quy, và có các bạn hỗ trợ từ phía sau về marketing, về sale, về giới thiệu chương trình và về IT. Rất nhiều mọi người đã hỗ trợ để có cái buổi ngày hôm nay. Về phía khách mời thì chúng ta có rất nhiều các anh chị em là khách mời là tham gia theo từ nhiều ngành nghề và nhiều đơn vị khác nhau. Có một số các anh chị em là tham gia với tư cách là khách mời danh dự và khách mời đặc biệt. Tôi cũng rất là vinh dự được chào đón các anh chị tham gia cái buổi ngày hôm nay. Hy vọng là chúng ta sẽ có một cái thời gian kết nối với nhau thật là ý nghĩa trong cái chương trình ngày hôm nay. Theo cái lộ trình của chúng ta để có một cái buổi hội thảo thật là tốt, thì cũng mong các anh chị mình dành toàn thời gian cho cái buổi ngày hôm nay, và mình thực tập là một cái tâm ban đầu và tâm cởi mở. Thì ở đây thì cũng khá nhiều các anh chị là những người rất là có kinh nghiệm trong ngành nghề của mình, nhất là trong cái lĩnh vực này. Cũng như là chúng tôi cũng đề xuất các anh chị thử thách chính mình, xem coi những cái gì mình chưa biết trước đây, mình chưa bao giờ nghĩ là mình sẽ đối diện và mình sẽ làm, thì hôm nay mình là một cơ hội để mình thử thách chính mình. Chương trình của chúng ta sẽ có 4 phần chính. Ngoài cái phần ban đầu bên bạn Quy đã hướng dẫn cho các anh chị em mà làm cái bài test, thì chúng ta sẽ có thêm những cái phần sau để tiếp nối cái phần hướng dẫn ban đầu. Tôi sẽ trình bày sơ về cái bối cảnh chung mà thế giới đang diễn ra như thế nào từ góc nhìn khoa học và góc nhìn về quản trị, và sau đó chúng ta cùng tìm hiểu cái thực trạng sức khỏe tinh thần ở trên toàn cầu, cũng như là nhất là thực trạng sức khỏe tinh thần tại Việt Nam. Sau đó chúng ta sẽ có thời gian để nghe góc nhìn chuyên gia từ tiến sĩ Ryan Nimick, và sau đó tôi sẽ chia sẻ góc nhìn từ tôi, một chuyên gia quốc tế nhưng có cái background và hiểu biết về Việt Nam, để mình có một vài cái hiểu biết ứng dụng cho nó phù hợp với hoàn cảnh Việt Nam. Cuối cùng chúng ta sẽ có cái nội dung hỏi đáp của chương trình. Chúng ta sẽ bắt đầu ngay với phần đầu tiên về bối cảnh chung. Nếu mình nói về cái thời đại này, trả lời cho cái câu hỏi là thời đại này đang là thời đại gì và có chuyện gì đang diễn ra, thì có lẽ là cái ấn tượng đầu tiên nhất của tất cả chúng ta đó là chúng ta nghe báo chí. Có thể là các anh chị xem báo chí ở Việt Nam, báo chí ở nước ngoài. Tôi thì đang ở Pháp, thì tôi cũng cũng rất là thường xuyên đọc báo Việt Nam và có nhiều nguồn báo khác nhau. Thì cái ấn tượng của chúng ta trong thời này thì có lẽ là những cái chuyện tương đối buồn đang xảy ra. Chúng ta đều biết là chiến tranh, rồi từ cái hồi dịch bệnh corona, và sau đó là chiến tranh tại Ukraine, rồi gần đây là chiến tranh tại Trung Đông, và nó có vẻ đang leo thang. Rồi cùng với đó là những cái biến đổi về khí hậu, là những cái mà cả nhân loại này đang rất là quan tâm. Thì khi nói về một cái bối cảnh chung á, thì gần như là khó mà tìm được cái ý kiến gọi là thống nhất là cái bối cảnh chung là nó đang như thế nào. Nhưng mà có một vài từ khóa mà gần như là toàn cầu ai cũng đồng ý. Thì trước đây là nó có một cái từ khóa gọi là VUCA, các anh chị chắc nghe nhiều từ hồi 2019. Trước đây là nó có rồi, nhưng mà từ hồi 2019 thì nghe nhiều cái chữ VUCA. Nó đại diện cho 4 cái chữ là một thế giới đầy biến động, đầy sự không chắc chắn, phức tạp và rất là mơ hồ. Nhưng mà gần đây thì cái chữ VUCA đó thì nó được thay bằng một cái chữ mới, cái gọi là chữ BANI, là một thế giới rất mong manh, rất là nhiều lo âu, phi tuyến tính, và thậm chí là không thể hiểu nổi. Đây là hai cái từ mà khi mà mô tả cái bối cảnh toàn cầu thì người ta đang nói tới rất là nhiều. Thì gần đây có một cái từ mới mà chính những cái diễn đàn kinh tế lớn trên toàn cầu như diễn đàn kinh tế thế giới thì đã chính thức họ dùng một cái từ để mô tả cái thời đại của chúng ta, là cái từ polycrisis. Mình tạm dịch tiếng Việt là một cái thời kỳ đa khủng hoảng, hay là hết khủng hoảng này đến khủng hoảng khác. Đây không phải là một cái chuyện mình nói ra để cho nó drama hóa, mà nó là cái sự thật của cái thế giới mình đang trải qua, đang rất nhiều thách thức trên toàn cầu, cũng như ở Việt Nam, rất là nhiều những cái khủng hoảng trong nhiều lĩnh vực, trong nhiều ngành nghề khác nhau. Nhưng mà tôi thích một cái mô tả hay nhất, mà theo tôi nghĩ là phù hợp nhất và có mang tính hy vọng nhiều nhất, là cái từ mô tả thời đại này là thời kỳ chuyển tiếp. Một số cái truyền thống tâm linh thì ta gọi là thời kỳ sàng lọc, nhưng mà về khoa học thì mình gọi là thời kỳ chuyển tiếp.
Tiến sĩ Otto Summer từ trường MIT, thì thầy có mô tả rất là hay về cái thời đại này. Là thầy nói đây là một cái thời đại mà một số cái tư duy, cách nhìn cũ đang, một số điều nó đang chết đi, và một cái thế giới mới đang hình thành, mặc dù nó chưa được rõ ràng lắm. Tôi rất thích cái cách mô tả cái thời đại này là như vậy, thì nó vừa cho mình thấy một cái hy vọng, là có một cái tia hy vọng của một cái thế giới sau cái thời đại siêu khủng hoảng này, là một cái tia hy vọng. Và mình cũng giải thích được là tại sao nó nhiều cái biến cố, nhiều cái khó khăn xảy ra đến như vậy. Và nếu mình nhìn, mình quan sát ở góc độ toàn cầu cũng như góc độ quốc gia, hay là doanh nghiệp, hay gia đình, hay thậm chí cá nhân mình, thì mình sẽ luôn thấy hai khuynh hướng này. Là một cái khuynh hướng là nó đang rất xấu, rất tiêu cực, và nó đang chết đi, và một cái gì đó mới, rất nhiều hy vọng và rất mới nó đang hình thành. Thì đây là một cái thời kỳ rất là đặc biệt, rất thích cái cách hiểu như thế này, là một cái thời kỳ chuyển tiếp. Vì trong một cái thời kỳ chuyển tiếp này đó, thì rất nhiều những cái chuyện có thể xảy ra. Thì một trong những cái chuyện mà ngoài những cái biến cố bên ngoài mà chúng ta đều biết, từ biến đổi khí hậu cho đến khủng hoảng kinh tế, rồi xung đột, rồi chiến tranh, thì nó là những cái cuộc khủng hoảng tinh thần, những cuộc khủng hoảng từ bên trong. Đây là một cái đặc điểm của cái thời kỳ chuyển tiếp này. À, đến đây thì chúng ta cùng tìm hiểu xem, nếu nói về sức khỏe tinh thần thì thực trạng trên thế giới sức khỏe tinh thần nó đang như thế nào. Chúng ta cùng nhìn một vài cái số liệu để cùng khám phá xem cái thế giới bên trong mình nó đang như thế nào. Đầu tiên nhất thì chúng ta hãy cùng tìm hiểu sức khỏe tinh thần là gì, qua cái góc nhìn của tổ chức sức khỏe thế giới. Thì một cái người được gọi là khỏe mạnh về tinh thần đó, là một cái người có khả năng đáp ứng được với căng thẳng một cách thông thường, nhưng mà cũng phải có khả năng nhận thức, phát huy được tiềm năng của mình, làm việc hiệu quả và có thể đóng góp cho cộng đồng. Thì nếu mình hiểu như vậy đó, thì cái việc có một sức khỏe tinh thần cũng không dễ, đúng không anh chị? Nó không dễ đâu. Đâu có thời này đâu dễ gì có người mà hiểu được tiềm năng của mình, còn phát huy được tiềm năng của mình, làm việc một cách hiệu quả trong một thế giới đầy biến động mà lúc nào mình cũng bị mất tập trung cả, rất là dễ mất tập trung. Ngay cả nhiều khi mình tham gia hội thảo này, các anh chị cũng đang nghĩ về một cái chuyện khác, chuyện đó rất là bình thường. Thì trong một cái thế giới mà có quá nhiều thông tin, mình làm việc hiệu quả cực kỳ khó khăn. Đó là chưa nói đến việc nhiều khi mình lo cho mình, gia đình mình còn không nổi, chứ nói đến việc là đóng góp cho cộng đồng. Nên nếu mình đưa một cái định nghĩa như vậy, thì mình thấy là rõ ràng sức khỏe tinh thần á, cũng không phải là ai cũng hoàn toàn khỏe mạnh được. Nhìn qua thêm một số số liệu về cái thời đại này, người ta gọi là thời đại chuyển đổi số, mà mình thấy là một ngoài những cái tích cực mà nó mang lại trong cái thời đại này rất nhiều, đặc biệt là với sự phát triển của AI, trí tuệ nhân tạo, thì chúng ta thấy có rất nhiều những cái tiện ích, rất nhiều những cái tốt lành nó mang lại, nhưng cùng với đó là những cái thách thức về sức khỏe tinh thần chưa hề có trước đây. Một trong những cái chuyện mà mình có thể thấy phổ biến đó là vấn đề về nghiện mạng xã hội. Trước đây nó không có cái loại nghiện như vậy, nhưng mà nó có cái loại nghiện điện thoại, nghiện mạng xã hội. Nó dẫn đến những cái việc như là giảm hoạt động thể chất, rồi nhiều khi mình rối loạn về cái giao tiếp trong xã hội, và nó bị rất thiếu tập trung cái thời đại này, và rất thiếu tập trung các anh chị. Tập trung thời đại này là một cái chuyện khó khăn vô cùng, mà người ta biết là, các anh chị biết là ở đây là các anh chị cho dù mình làm việc ở nhà hay là làm việc cho mình là điều hành doanh nghiệp, các anh chị thấy là cái tập trung đang là một vấn nạn rất là lớn trong cái vấn đề về hiệu quả làm việc. Mình thấy rất là khó bây giờ trong một cái cuộc họp người ta hoàn toàn có mặt trong cuộc họp, trong một cái buổi hội thảo mình hoàn toàn có mặt trong buổi hội thảo, trong mình chơi với con mình hoàn toàn có mặt với con. Thời đại bây giờ tập trung để chỉ làm một việc nó trở thành một cái thứ tài sản vô cùng là khó khăn và quý giá, mà không phải gì mình làm được. Đây là một thách thức rất là có thật trong cái thời đại số này. Thì theo báo cáo của Deloitte, cái này là một cái số liệu, dữ liệu ở bên Anh, thì người ta thống kê là 24% là chẩn đoán là mắc bệnh về tâm lý. Cái này là bên Anh nha các anh chị. 63% là trải qua ít nhất một dấu hiệu về tình trạng kiệt sức, mệt mỏi, không để tâm, suy giảm hiệu suất làm việc. 59% là người ta bỏ việc vì các vấn đề về liên quan về sức khỏe tinh thần. Và mỗi năm các anh chị, nhiều khi mình nghĩ sức khỏe tinh thần, mình nghĩ này là vấn đề về tâm thức thôi, không liên quan gì tới tài chính. Không, hoàn toàn không đúng các anh chị. Khi mình tìm hiểu các số liệu, người ta tìm ra rằng là nó khiến cho nước Anh thất thoát gần 51 tỷ bảng Anh. Anh chị biết cái số lượng này, tiền này rất là lớn, 51 tỷ không hề nhỏ, chỉ vì cái vấn đề về sức khỏe tinh thần. Cho nên mình đừng nghĩ rằng là sức khỏe tinh thần nó là chuyện của tâm, nó không liên quan gì tới tiền, nó liên quan trực tiếp đến túi tiền của mình các anh chị. Khi mà sức khỏe mình không tốt, mình làm việc không tốt, không hiệu quả, mình phải đi chữa lành rồi bị đủ thứ tiền hết. Rồi người ta tính thêm một cái số liệu rất là thú vị, đó là lợi nhuận trung bình, đó là cái hiệu suất đầu tư đó.
Khi mình đầu tư vô một, mình tăng cái sức khỏe tinh thần thì 4,7% là mình thu lại. Mình nghĩ rằng là sức khỏe tinh thần nó là một cái chuyện, là cái chuyện có thì tốt, không có thì không sao, nhưng mà càng lúc mình càng thấy là cái này là cái phải có. Vì thời đại này nếu mình không khỏe được về tâm á, thì khó mà làm việc hiệu quả và hạnh phúc trong đời sống được. Bên Mỹ người ta có thêm một số liệu rất là thú vị, như là 71% là có những cái vấn đề về sức khỏe tinh thần, nó là cái vấn đề nó gần như là universal, tức là gần như ở đâu mình cũng thấy. Thì người ta thấy là 76% là nó có một cái symptom, có một cái dấu hiệu về sức khỏe tinh thần. 84% người ta cho rằng là cái môi trường làm việc đang có vấn đề. Người ta nhiều khi người ta không biết vấn đề là gì, nhưng mà đang có cái vấn đề đó, mình đi làm mình không thích đi làm, mình nó luôn cạnh tranh, nó luôn đấu đá đó, có những cái politics, có những cái vấn đề chính trị nội bộ trong doanh nghiệp, rồi có những cái mình đi làm mình không thích, nên là vấn đề về cái việc đi thích đi làm bây giờ rất là khó các anh chị. Và những cái 36% cho thấy rằng là cái vấn đề sức khỏe tinh thần ngày càng trở nên là một cái vấn đề không chỉ là ngắn hạn nha, nó kéo dài 5 tháng, 3 tháng, 1 tháng, nó không phải như vấn đề lâu lâu mới có. Và bây giờ người ta 50% người ta nói là bây giờ người ta nghỉ việc vì vấn đề sức khỏe tinh thần các anh chị. Đây là những cái con số liệu ở bên Mỹ, đây là cái thống kê ở bên Mỹ. 72% cho rằng là cái hiệu suất làm việc giảm là do sức khỏe tinh thần nó bị ảnh hưởng. 63% cho rằng là sức khỏe tinh thần ở công việc nó là một cái vấn đề rất là quan trọng, mà càng lúc người ta càng nói nhiều về nó. Và người ta càng lúc càng thấy thêm là trong cái môi trường làm việc cái sức khỏe tinh thần càng lúc càng phải là một cái kỹ năng gần như là bắt buộc phải có. Đây là một vài cái số liệu từ bên Anh và bên Mỹ để các anh chị nắm thêm về tình hình thế giới. Vậy còn ở Việt Nam thì sao? Việt Nam chúng ta thì sao? Thì nếu các anh chị có dịp tìm nhanh một vài cái từ khóa tìm kiếm hiện đang rất phổ biến, các anh chị sẽ thấy rất là buồn là ba cái chữ này là ba cái chữ mà mình thấy nhiều nhất, đó là chữ buồn, đau, stress và mất niềm tin. Thì tôi nghĩ bất cứ một người Việt Nam nào mà có quan tâm nhiều đến đất nước thì tôi nghĩ là rất là đồng cảm với ba chữ này. Thời này có vui thì chắc vui chốc lát, bình thường chúng mình cũng buồn lắm, nhiều chuyện buồn lắm, và có chuyện nói được, có chuyện không nói được. Và stress là chắc chắn rồi, áp lực là phải bằng người khác, áp lực phải vươn lên, áp lực là phải theo kịp với công nghệ, theo kịp với thời đại, áp lực là phải bằng với người khác. Rồi mất niềm tin đó các bạn. Mình trong một thời đại rất nhiều thứ mất niềm tin, nhiều khi cũng không biết tin vào cái gì, nhiều khi vô chùa cũng không biết tin thầy nào. Cái này là một cái sự thật đang có ở Việt Nam, những cái vấn đề mà rất là phổ biến. Đây là những cái từ khóa rất là phổ biến ở Việt Nam. Một cái thống kê của ADECO Việt Nam đó, người ta cho thấy rằng là có một số anh chị có đặt câu hỏi trước chương trình về các cái thế hệ Gen Z, Gen Y, Gen X và Bush Boomer, Baby Boomer, thì người ta thấy được là cái thời đại này Gen Z là khủng hoảng, hầu như là stress, là hầu như luôn luôn stress và thường xuyên stress. Đây là một cái thống kê tới 43%. Còn cái Gen Y và Gen X thì có vẻ ít hơn một chút nhưng mà vẫn có. Boomy rồi cái đôi khi căng thẳng thì mình thấy là Gen Y và Gen X cũng khá là nhiều. Baby Boomer bây giờ cũng rất là căng thẳng. Nói chung một cái thời đại mà căng thẳng và stress đang rất là phổ biến. Người ta thấy một cái khảo sát khác từ ADECO Việt Nam thấy rằng là thời đại này, thời đại làm việc từ xa rất là nhiều, và người ta thấy 5 cái vấn đề rất là lớn, đó là giao tiếp và truyền thông. Các anh chị thấy bây giờ họp online, họp trên mạng không mà nhiều khi họp trên mạng cũng đâu có mở camera, đâu biết người kia có mặt hay không đâu. Các anh chị thấy bây giờ họp hành nó rất là khó khăn, giao tiếp nhiều khi cũng gặp nhau cũng không biết là người kia có lắng nghe hay không. Rồi bây giờ bị sao nhãng là rất là nhiều. Như nãy tôi nói đó, vấn đề nặng nhất của về hiệu quả làm việc và hạnh phúc của con người nói chung bây giờ là vấn đề không tập trung được và duy trì gắn kết đội ngũ. Bây giờ là truyền thông không được, khó khăn, mà còn khao nhãn thì làm sao mà đội ngũ nó gắn kết được các anh chị. Rồi không gian làm việc nữa, bây giờ làm sao mình phải có cái không gian thoáng đãng, rồi người ta bị tách biệt với xã hội. Mình nhất là cái thời Covid, các anh chị thấy là tự nhiên nó thành một cái thói quen là mỗi người ở nhà một cái máy tính, một cái điện thoại, rồi ôm, nhiều khi nó tách biệt, nhiều khi trong gia đình con cái cũng không nói chuyện với cha mẹ nữa. Đây là một cái vấn đề mà nó đang rất là phổ biến trên toàn cầu, và mình thấy là nhân viên họ rất là coi trọng nha, nhưng nhiều khi các chủ doanh nghiệp mình chưa có coi trọng cái chuyện này lắm. Thì đây một cái thống kê khác rất là thú vị, người ta thấy rằng là nhân viên người ta mong đợi rất là nhiều từ nhà tuyển dụng. Mình nhiều khi mình muốn là doanh nghiệp mình thành công hiệu quả phải có cái làm ăn tốt, nhưng nhiều khi mình không biết được là cái nhân viên mình kỳ vọng cái gì. Mình không chăm sóc tốt nhân viên thì đâu có ai chăm sóc tốt cho cái thành công của doanh nghiệp mình. Thì người ta thấy được rằng là nhân viên bây giờ người ta rất là cần những cái lớp, những cái nhóm hỗ trợ, những cái khóa trực tuyến về sức khỏe tinh thần, là những chương trình như thế này, rồi những cái phòng thư giãn, rồi
những cái chương trình về sức khỏe tinh thần này, kiểm tra sức khỏe tổng thể định kỳ này. Ngoài cái sức khỏe thể chất là mình phải có rồi, nhưng mà sức khỏe tinh thần nó trở thành một nhu cầu không thể thiếu nữa. Những cái phiên trị liệu và mindfulness, nhất là mình phải thiết kế như thế nào để nhân viên bây giờ họ có thể làm việc một cách linh hoạt hơn và họ cân bằng được với đời sống và công việc. Đây là một vài cái thách thức và những cái mong muốn về sức khỏe tinh thần rất là có thật. Thì tới đây tôi xin phép trình bày một cái mô hình rất là nổi tiếng. Đây là cái mô hình về tảng băng. Các anh chị chắc cũng nghe mô hình tảng băng ứng dụng nhiều trong nhiều hoàn cảnh khác nhau. Thì trong cái hoàn cảnh này tôi lấy mô hình tảng băng của trường MIT. Thì họ có mô tả một cái thứ rất là thú vị. Đó là những cái gì chúng ta đang thấy trên thế giới này. Để tôi link cái câu chuyện của cái khủng hoảng bên ngoài và khủng hoảng bên trong. Thì những cái thứ mình đang thấy trên thế giới này về chiến tranh, về môi trường, về lạm phát, về đủ thứ hết. Những cái vấn đề bên ngoài đó là phản ánh những vấn đề ở bên trong. Tôi đang nói từ từ trường MIT nha. Họ đưa ra một cái mô hình như thế này, là những cái mình thấy bên ngoài đó là nó biểu hiện của những cái vấn đề ở bên trong, vấn đề về cấu trúc, về hệ thống, về cái cách nghĩ, về cái sức khỏe tinh thần một cách nói chung. Tức là mình đừng nghĩ rằng là cái môi trường ngoài kia đó với cái thế giới bên trong này nó tách nhau đâu. Hai cái đó nó là một. Hai cái bên ngoài mà nó không tốt thì cái bên trong nó không tốt, và bên trong không tốt bên ngoài không tốt. Đây là một cái, tôi nói lại, tôi nghĩ là trong cái triết lý phương Đông thì mình quen cái này, nhưng mà khi một trường đại học như MIT phát biểu ra câu này là một cái tuyên bố rất lớn các anh chị. Các anh chị biết trong khoa học người ta hay tách hai cái thế giới này ra, nhưng bây giờ chính họ cũng phải thấy được rằng là cái thay đổi bên ngoài và thay đổi bên trong nó phải đi liền với nhau. Đó là lý do tại sao 17 cái mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc bao nhiêu năm qua mình cũng muốn là nó phát triển mà mãi không phát triển được. Bởi vì nếu mình chỉ thay bên ngoài không bao giờ thấy được, phải đi kèm thay bên ngoài và thay bên trong. Nếu tôi nói ví dụ như một cái chuyện, cái phong trào chữa lành ở Việt Nam á, mình có chữa lành cũng không bao giờ mà khỏi được các anh chị, cho đến khi nào mà mình phải chữa bên ngoài và chữa bên trong. Dĩ nhiên là mình phải làm cái tâm mình tốt hơn, nhưng mà cũng phải làm sao cho cái môi trường mình sống nó nhiều cây xanh hơn chẳng hạn. Làm sao cái không gian mình nó thoáng đãng hơn, đường xá này kia đừng có bị kẹt xe này kia nhiều quá, chứ cái môi trường bên ngoài vậy làm sao mà nó chữa lành được. Mình chỉ chưa chữa một chút thôi mình về cái môi trường đó mình cũng stress tiếp à. Cho nên cái thời đại này là cái thời đại người ta thấy được rằng là thay đổi bên ngoài và bên trong phải đi kèm với nhau. Thiền sư Thích Nhất Hạnh là một thiền sư rất là nổi tiếng trên thế giới. Thầy nói một câu rất là đầy trí tuệ. Thầy nói rằng là muốn có một cái thế giới hòa bình, nó có những cái hoạt động, những cái nhà mà hoạt động hòa bình nó phải có một cái tâm bình an. Mình không thể đi ra ngoài kêu gọi hòa bình nếu tâm mình không bình an được. Bởi vì mình đi kêu gọi hòa bình mà tâm mình đầy hận thù á, thì mình chỉ mang hận thù thôi. Cho dù mình nói là mình muốn xây dựng hòa bình, thì nó là một cái trí tuệ rất là hay. Ngay cả Albert Einstein ông cũng nói rằng là ta không thể giải quyết cái vấn đề mới với cái tư duy cũ được. Tức là khi mình muốn có một cái xã hội tốt hơn thì tâm thức mình phải khác đi. Thời này là cái thời phải thấy được rằng thay đổi bên ngoài và thay đổi bên trong phải đi liền với nhau. Đây là một cái tiếng gọi cấp thiết của cái thời đại này để mà đối diện với cái thời đại chuyển tiếp và cái thời đại nhiều khủng hoảng này. Và đó là cái lý do mà chúng tôi ở câu chuyện Flourishing Việt Nam chúng tôi ra đời trong một cái bối cảnh thế giới như vậy. Thì cũng xin chia sẻ với các anh chị một cái câu chuyện chút xíu về là tại sao Flourishing Việt Nam trong cái hôm nay cũng là cái ngày cũng là ngày chúng tôi chính thức ra mắt ở Việt Nam. Thì cũng rất là vui vì có rất là nhiều các anh chị là thân hữu thân quen cũng tham gia. Thì cũng như là một cái lời chia sẻ rất là chân tình là tại sao chúng tôi à, được hình thành. Thì chúng tôi hình thành đó thì trong cái bối cảnh mà một số anh chị nào thân quen thì tôi hay nói là trong bối cảnh tôi hay dùng cái hình ảnh một cái khu rừng. Tôi hay dùng là hình ảnh một khu rừng tâm thức, khu rừng tâm thức Việt Nam, khu rừng tâm thức thế giới. Thì mình hình dung một cái thế giới này, tôi hay dùng cái hình ảnh này, cái thế giới này giống như một cái khu rừng vậy. Một khu rừng, toàn bộ cái thế giới này giống như một cái khu rừng. Thì Việt Nam mình là một cái cụm rừng nhỏ trong cái khu rừng lớn. Thì mình nhìn xem cái thế giới này, cái khu rừng nó đang như thế nào, nó đang xanh tốt hay là nó đang gọi là ờ, thiếu cây, rồi nó đang bị tàn phá hay là nó đang bị hư hỏng. Và mỗi chúng ta cho dù muốn hay không đều là một thành phần của cái khu rừng chung này, đều là một thành phần của khu rừng này. Cho dù mình muốn hay là không muốn, cho dù mình theo đạo này hay đạo khác, cho dù mình lập trường chính trị này hay lập trường chính trị khác, chúng ta đều là một thành viên của cái ngôi nhà toàn cầu này, thành viên của cái khu rừng này dù muốn hay không. Thì với bao nhiêu cái thách thức như vậy trên toàn cầu cũng như ở Việt Nam,
Thì Flourishing Việt Nam chúng tôi ra đời đó thì với cái tinh thần là một phần đóng góp để làm cho, hay dùng cái hình ảnh là khu rừng này nó xanh hơn và nó mát hơn. Chúng tôi thì luôn tâm nguyện một vài cái điều là: thứ nhất là khi mà ra đời á thì mình không có bao giờ giữ trong một cái tâm thế là cạnh tranh với ai cả, thì luôn ở trong một cái tâm thế là tư duy hệ sinh thái, là một phần của cái hệ sinh thái chung. Luôn luôn quan sát, luôn luôn tìm hiểu xem ở Việt Nam đang có những cái người nào ở Việt Nam đang giúp đỡ cho cái vấn đề, nhất là vấn đề về chuyển đổi tâm thức, về tâm thức của người Việt Nam, thì chúng tôi luôn hướng đến việc là hợp tác. Thậm chí là trong những cái chiến lược phát triển chúng tôi là không có dùng cái từ gọi là đối thủ cạnh tranh, bỏ cái chữ đó luôn, mà chỉ dùng là đối tác này. Có khi là mình hợp tác được cái này, có khi mình hợp tác cái khác, có khi mình chưa hợp tác được, nhưng mà luôn luôn là tôn trọng, và luôn luôn là tinh thần là ai làm tốt cái gì thì chúng tôi đều ủng hộ hết, miễn là nó phải làm tốt. Còn có thể những cái chưa tốt lắm thì chúng tôi cố gắng chúng tôi làm để cho nó tốt hơn, như vậy thôi. Chứ luôn luôn là tinh thần là góp phần vào cái môi trường chung, đó là cái tiêu chí đầu tiên khi chúng tôi làm việc, là luôn luôn là mình. Cho nên là hôm nay là rất là vinh dự được mời rất là nhiều các anh chị em là khách mời, là tham gia ở trong cái khu rừng tâm thức của Việt Nam đang chăm sóc về Việt Nam. Ở đây hôm nay chúng ta có rất là nhiều những các anh chị từ những cái đơn vị rất là lớn ở Việt Nam. Thì chúng ta có mã nguồn hạnh phúc này, các anh chị cũng có tham gia ở đây, rồi các anh chị ở viện IRDM, thậm chí là cộng đồng cháy nền của thầy Văn Trường cũng có một số người tham gia, và rất là nhiều những cái cộng đồng khác cũng join. Và chúng tôi thực sự là rất là mong được cùng chung tay với các anh chị để chăm sóc cho cái khu rừng tại Việt Nam. Khi mà cái cách tiếp cận, khi mà suy nghĩ thêm về Việt Nam á, thì xem coi là Flourishing Việt Nam ra đời thì nó phải có một cái giá trị gì mà nó chưa có thì mình mới làm, còn không thì cũng không cần làm. Thì mới thấy được rằng là hiện tại thì Việt Nam mình thì có một cái truyền thống về Phật giáo và tâm linh thực ra rất là sâu sắc đó, và rất là rộng rãi. Nhưng mà những cái thuộc về khoa học thì mình chưa có nhiều. Thì chúng tôi hy vọng là đóng góp thêm được một phần nào đó để làm mạnh hơn những cái nghiên cứu khoa học trong cái lĩnh vực chuyển đổi tâm thức này. Đó là cái lý do mà chúng tôi ra đời. Và cụ thể nhất ở đây là chúng ta có sự có mặt của thầy Ryan, là đại diện của học viện VIA, một học viện rất là danh giá và uy tín trên toàn cầu về tâm lý học tích cực, nhất là về điểm mạnh tính cách. Thì hôm nay chúng tôi rất là vinh dự được mời thầy để góp một tiếng nói cho chúng ta, để chúng ta có một cái góc nhìn về điểm mạnh tính cách, nhất là cái tâm lý học tích cực nó có giá trị như thế nào để giúp chuyển đổi và giúp làm mạnh hơn cái sức khỏe tinh thần của mỗi người. Thì tiếp đây thì tôi xin phép mời thầy Ryan sẽ trình bày với chúng ta về cái phần này. Thì đây cũng là cái bức tranh sứ mạng của Flourishing Việt Nam. Thì chúng tôi góp phần cố gắng hoàn thiện trong khả năng của mình để phát triển, giúp một cái xã hội hạnh phúc và phát triển bền vững hơn, cũng như là một cái kỷ nguyên mới của Việt Nam thông qua cái con đường của khoa học, nhất là khoa học chiêm nghiệm. Và đây là một cái hành trình hỗ trợ, có nhiều cái công cụ tài liệu miễn phí chúng tôi sẽ cố gắng truyền tải cho người Việt Nam, có những khóa học mới mang tính quốc tế, với là những cái chương trình đồng hành, khai vấn coaching hay là tư vấn tâm lý, những khóa retreat và mình cộng đồng. Nói chung là trong cái khu rừng tâm thức Việt Nam đang thiếu cái gì mà mình làm được thì mình sẽ làm, còn những cái gì mà anh chị em đã làm tốt rồi chúng tôi bổ sung thêm và cùng hướng đến việc hợp tác. Thì đó là tinh thần. Và tiếp theo thì xin mời thầy Ryan chia sẻ một vài cái góc nhìn của thầy về những cái giải pháp, nhất là từ góc nhìn của điểm mạnh tính cách học viện VIA, về những cái vấn đề sức khỏe tinh thần mà chúng ta đang gặp phải. Thì trước khi bắt đầu thì chúng tôi xin nhắc lại một chút xíu về cái vấn đề về nghe dịch á. Thì để nghe được thầy thì các anh chị bấm vô cái interpretation ha, xong các anh chị vô cái phần listening nè, các anh chị bấm chọn tiếng Việt nha, bấm chọn tiếng Việt thì các anh chị sẽ nghe được thầy. Rồi tiếp theo thì tôi xin phép mời thầy Ryan. So Ryan, may we invite you to present your part. Thank you. Well, hello, everybody. It is a great pleasure and honor for me to be here with all of you. And I'm especially grateful to Tan and to the whole team of Flourishing Vietnam.
This marks such a beautiful birth for Flourishing Vietnam and a wonderful partnership with the VIA Institute on Character. I really love that beautiful image of the Vietnamese forest, and I hope, and VIA hopes, that we can help to contribute to that, whether that's to help to make the forest even greener or to help preserve and protect the forest. And both of those lenses are a beautiful metaphor for the work with mental health. I think that Tan presented a wonderful overview of so much of the suffering that's going on in the world, so much of that volatility and complexity. And we take all of that in. All of that affects our mental health and our psychological well-being. And so what do we do with that? All the things going on in our own personal family, our work, our community, and the world. We take on all of that challenge and stress. What do we do with that? For some, it causes a lot more suffering and struggles. And then we're left to try to cope with and manage the psychological disorders and problems that come. Another angle is to try to prevent problems from happening, psychological problems from happening. And another angle is to target what's going well and build up what's already present within us, to build up what's strong in us. And all of those approaches can work together, whether it's trying to take away suffering, preventing suffering, or building up what's best. I'll focus more on the last one, the building up of what's best in you and me and all of us. We think of these as capacities for character strength that are within us. That you and I have a capacity for bravery, for perseverance, for hope, for leadership and teamwork, fairness, self-regulation, spirituality, gratitude. We have a capacity for forgiveness and humility, appreciation of beauty, humor. We have these 24 capacities that we can grow. This is what they look like as a more full picture, these 24 positive qualities that are part of what we call the VIA classification of character strengths, that nest under 6 larger virtues, bigger categories of well-being. I won't spend much time on how this came about, but I'll share with you that it is the result of many years of cross-cultural research, travel to some of the most remote areas on the planet, speak with remote, untouched cultures about these qualities and what makes a strong life, a good life, a meaningful life. It's the result of measuring positive qualities across all of the continents, except for Antarctica.
It's the result of reviewing hundreds of texts on virtue and strength and ethics over the centuries, including each of the major world religions. So what you have in front of you was another kind of birth. It was a birth of a common language that came about in 2003, 2004. A common language to describe what's best in human beings. Not a Western classification, not an Eastern classification, but a human being classification. And since 2004, the interest in this work and studying this work by scientists, practicing with this work, practitioners, has exploded in ways that we never expected. And I'll share a little bit more about that with you. But first, let me share with you a way of thinking about these 24 character strengths. You can think of them as part of your positive personality. These are positive personality traits. As I mentioned, we can think of them as their capacities within me, within you, that we can grow and develop and use. And then it's useful, I find, to think about these positive personality traits in 3 ways. 3 refractions. So one way is that they're part of your identity, who you are. Another way is that these are qualities that lead to positive outcomes. So I'll share more about in a moment. Positive well-being outcomes, resilience outcomes, in study after study after study. And another way that's also important is to think about how these character strengths contribute to the greater good, the collective good. That these are ingredients of strong families, strong workplaces, strong schools, strong communities, strong countries, strong humanity. So this can be sort of a working definition that can be useful. And this definition has been an outgrowth of so much of the science that's happened on character strengths since 2004. And before getting into that, I want to invite you to take a look at this picture here. I see a little red line on there. That's not supposed to be on the image, but if you take a look at this picture, just make note of what you see. You might say that you see a mountain landscape, seeing the maybe reflection of the mountain in the water. You might even interpret it and say, oh, it looks like a dreary day, or it's a beautiful picture, or, we can have all sorts of interpretations. But now let me invite you to do something. Take your left ear and place it on your left shoulder and tilt your head. So tilt your head to the left. You don't mind? Tilting your head to the left. Your left ear on your left shoulder. And now what do you see? So upon doing that action, perhaps you see this. An image of a kind of bigger figure with the head on the left, the body going up to the sky, going into the water. Another image in the center. Hands look like they might be together, kind of in a bow form.
Here, let me show it to you again without the drawing. Perhaps you can see it easily now. So there's always more to the picture. Show it again to you. There's always more that's happening when we look at somebody, or we think about somebody, or we talk to somebody, or we look at ourselves. And we actually need to make a behavioral change if we're wanting to shift, if we're wanting to see something deeper. So we had to actually tilt our head to be able to see something, to see so much more. That becomes a metaphor for working with character strengths and thinking about these character strengths in you and in others. That we might just need to tilt our head to be able to look more deeply, to see what we've been missing all along. Because our brains are so wired for what's wrong. We're inundated in the world about what's wrong. The news, at least in the United States, is always 99% about what's wrong and what's the suffering. And we need that. It's important to learn about what's going on that's wrong. But we miss the other half of things. We miss what's going right. We miss the beauty. We miss the good acts. We miss the kindnesses and the fairnesses and the leadership and the courage. So we have to train ourselves to tilt our head and to look more closely. What else can I notice? To look more deeply. And that's what this character strength work is all about. So perhaps in Flourishing Vietnam, when we interact with one another and connect with one another and greet each other, we can do the greeting by tilting our head as we say hello to one another. We're looking at one another's best qualities amongst everything else that we can notice. So let me share with you a little bit of research, or not a little bit of research, actually, a lot of research. So since the last 15 to 20 years, there have been over 1,000 studies on character strengths, looking specifically at the VIA classification of character strengths. And what's been found is that there are a whole lot of benefits associated with these character strengths and using them. And I sometimes classify these 1,000 studies into two very big buckets, a bucket of well-being and a bucket of adversity. So let me share a little bit about the well-being one first. And this is just kind of very high level overview. So character strengths are connected and can lead to greater flourishing, connected with greater happiness, meaning in life, positive relationships, achievement, and health of various kinds. And if we look at the adversity side of things, character strengths in these scientific studies are connected with more resilience, less depression, less anxiety and stress and loneliness. They're that connector to help us when we're feeling isolated. And many workplace studies are showing all sorts of different outcomes in the workplace, such as less burnout, less counterproductive work behavior. And then, of course, the opposite side of more productivity at work, more happiness at work, more engagement at work. There's a connection of character strengths with less suicidality, better management of psychological conditions, medical conditions, COVID. There was a number of COVID studies and trauma. Now, if you want to dig in further to any of these studies or the 1,000 studies, then you could go to this spot on the VIA Institute site.
So I know that many of you have taken the VIA survey. I'll say more about that in a moment, that measures these character strengths. So it's the same website as the VIA survey, which you can take in English, Vietnamese, or about 45 other languages. But if you go there, and don't do it now, but if you go to the researchers tab on the site, you can then look at all of the different summaries, two or three sentence summaries of each of the 1,000 studies, with citations to learn more as well. So I'm painting a little bit of a picture of why character strengths are important. They're associated with all of these positive outcomes. And then here's another lens of why these character strengths really matter in today's world. There have now been a collection of studies that have compared groups of people to be randomized to at least 2 different groups, one of which is to remediate a weakness, to improve upon a deficit that they have. And the other group is to look at what's strong and amplify it, improve on what's strong. And in all of these studies, there's been maybe 8 or so studies that have done this comparison. In every single one of them, it was better to amplify a strength than to remediate a weakness in these good randomized controlled studies. For example, one of those studies comes out of Ohio State University, and it looked at people with major depression disorder. So a very serious, recurrent, clinical condition of depression. It's characterized by problems with sleep and fatigue, eating problems, concentration, sadness, lack of pleasure, isolation. All of those characteristics and symptoms make up the clinical condition of major depression. And so these researchers studied people with major depression and again randomized them to a group that focused on let's build upon one of your strong points, or let's work on one of your lower points, your weaknesses in terms of your depression. And in that particular study, those who were randomized to the strengths group had quicker recovery and were less likely to go back to another depressive state during the time of the study. There was another study that comes out of the Netherlands that looked at self-help or self-development and found that working on strengths did better than trying to correct a weakness. And that kind of goes against what we typically think, doesn't it? Because we typically think if we're trying to improve ourselves, let's focus on one of our bad qualities and improve it. But this study showed it'd be better if you looked at one of your best qualities and improved upon that. So why is that? Well, there's lots of reasons. One, very simply, you're working with one of your best, most energizing qualities. You're working with what's already good. So there's an energy to that you have, an energy to working on. If you're already high in gratitude and working on that, or you're already high in love or kindness or leadership and working on that, that's a stronger impact to work on uplifting that stronger quality. There's also something about authenticity with all of this work. That if we're working on our best qualities, we're tapping into our true self. It goes back to that identity point I made. We're tapping into our positive identity.
rather than trying to do something that we're not. Now, please understand, I'm not trying to say don't work on weaknesses, don't correct problems. Not saying that at all. I'm just trying to make the point that we've missed so much in this world by not looking at amplifying our strengths. There can be a dual approach of doing both. So the good news about all of this, and for our mental well-being, but beyond our mental well-being, our total well-being, is that we have a way to get started. So this measurement tool called the VIA survey, scientists call it the VIA inventory of strengths. Same thing. This came out in around 2001 and has undergone many scientific iterations and improvements. And has been taken by over 30 million people. I think it's 33 or 34 million now. Reached every country across the globe many times, of course. We have probably, I didn't look, so don't quote me on this, but we probably had, I don't know, maybe at least 100 people a week, maybe a few hundred people a week in Vietnam take the measure. But what I do know for sure, and you can quote me on this one, is that we have 10,000 people a day take this free test. And it's become so popular that from what we can tell, it's actually the world's most popular test now, if you go by year to year. Now, the overall total, 30 million, isn't the most popular, but each year now, from what we can tell, more people take the VIA survey than any other test, whether that's the Myers-Briggs or the Gallup Strengths Finder or the Enneagram or any other test. Taken by somebody every 9 seconds. So what's the result then? So we have this huge database of millions and millions of people taking it, which amounts to billions of data points. So one very simple data point is, what are the most common and least common strengths? And there's a great similarity across the globe. Very similar across countries of the most commonly endorsed character strengths and the least commonly endorsed. And these are the most commonly endorsed. And there's 2 published studies I've cited down there that have shown this. As we've improved the test, you know, we improve the test scientifically regularly. So sometimes those improvements, when we make a lot of changes, there can be slight differences that happen. And again, this isn't true for every single country, but on average, and we'll look at Vietnam in a moment, most endorsed and least endorsed around the world, and that's been quite consistent. I think in our most recent way that we've, the most recent version, in terms of most endorsed, appreciation of beauty has entered the top 5, and curiosity, I think, is now like number 7 or something. So a little bit of change from as we keep improving the items over time. But what about in Vietnam? You know, what do you suppose are the most endorsed, the highest strengths in at least one sample of people that we looked at? So you're welcome to think about that right now. You're going to put it in the chat, take a guess of what you think the highest strengths are in Vietnam. And I will offer the big reveal here. So here's the top 8.
fairness, kindness, honesty. Judgment, that means critical thinking, rationality, using one's logic, analysis. 5 is gratitude, love, hope, and curiosity. Round out the top 8. So you can see some parallel with across the globe. A little bit of differences there with gratitude being high. And I can see, as I look at the Vietnamese list, a really nice blend of kind of very mind-oriented strengths, thinking-oriented strengths like judgment and fairness. Honesty is pretty mind-oriented, blended with heart-based strengths. The kindness, gratitude, love. And perhaps one of the tasks for all of us as human beings is to find that blend of mind and heart with these strengths for ourselves. I'm not saying it needs to be these 8 here. We figure out our own individual personal blend. What's highest for you? And how can you make that work in your life? How can you bring those best qualities forth in this life? Now you take the VIA survey in any of the languages, and then you get something like this. This is obviously the English results. This is the immediate free results that anybody in the world gets. The rank order from 1 to 24 for you, for me, for Tom, so on. And then a little definition next to each one. So when we look at this list, many people will look at the bottom, right? Because our mind is so wired to think, oh, that must be what's wrong, so let me correct that. But that's not true about this test. These are what we think of as lower strengths. They're strengths that we maybe have not brought forth as strongly in our life. What is usually most helpful is to look at one's highest strengths. What came out in your top 5, top 7? And how is it true about you? How is it true for you at work? How is it true for you with your family, in your social life, your spiritual life? And how can you build upon those? Because for many of us, we just don't think of ourselves through this lens. So it becomes a new way of looking at ourselves. So that's a big intervention in and of itself. To first understand ourselves. How is this me? How is this true? And then we can expand upon that. And of course, you could work on any of the 24. You can go to a middle strength. You can go to a lower strength and try to build those up too. But just if you were to ask me, should I build up a lower strength or should I work on my highest strength? I would say that if given the choice, it will probably bring you more benefit to build upon what's best in you. That's that authentic you to bring forth into this world. Now, here are some questions that you might reflect on, journal about when you get your results. Very practical. So what is your reaction to your results? What do your highest strengths say about who you are as a person? What are some examples of using your highest strengths? Sometimes I challenge people to consider, well, it depends on the context. Sometimes I say 100, sometimes I say 10 to 100 ways
in which you've used your highest strength in your life, your second highest, your third highest, because you've used these strengths in so many very small ways and in big ways. How have you used the strengths to move out of your comfort zone, to get your work done, to meet someone new, socialize, to connect? How do you use them to correct a problem in your relationship, right? So it's kind of more of a deficit approach. How do I correct this problem in my relationship with my work colleague or my partner? Or how do I build upon what's good in my relationship? And how do I use my strengths to create more flourishing, to build more well-being in that relationship? Right? So you can do either one. They're both viable, important approaches of using your character strengths. What's been really exciting amongst all these different research studies is the work on signature strengths. So these are the strengths in your profile that are highest, as I was mentioning, maybe about your top 5, but you can look beyond your top 5. Research shows we have about 5.5 on average signature strengths. So these are the strengths that are most essential to who you are, most energizing, most easy to use. And there's been a number of research studies that have performed the gold standard research study, which is a randomized placebo-controlled study. And in these studies, individuals are randomized to a number of different groups. And one of the groups often is the use your signature strengths in a new way each day group. So participants in this group are asked to take the VIA survey and then look to their top 5 strengths and choose one. And then use that strength in a new way each day. The individuals randomized in that group, on average, that has led to greater happiness and less depression. And in some of the studies, when they've looked at it over a period of time, those effects have lasted for as long as 6 months. And that's when the study then ends. They haven't looked beyond that usually. And there was even what's called a meta-analysis done. A meta-analysis is a study of the studies. And that meta-analysis by Australian researchers found that those in the signature strengths in new ways group had higher flourishing and did indeed have higher happiness and less depression, and also higher strengths use, just using their strengths more in their life. And so this comes from something that's just so easy, right? I mean, this is not something really hard you have to take, spend hours and hours figuring out. This is turn to who you are, turn to your best quality, and use it more, right? Try to use it in a different way. So for example, I'm high in curiosity. So today, I'm going to try one new food and explore it. Tomorrow, I'm in one of my conversations, I'm going to ask the person one new question and use my curiosity to explore in that conversation. And then the next day, I'm going to ask a different person one new question. And then the day after that, I'm going to, when I go on a walk with my dog, I'm going to explore a new area. So I'm going to walk a little bit of a different path and just kind of explore the trees and what's around me, right? So we're bringing the strength to what we're already doing. So I say it's not like hours and hours of work. It's really no work.
other than just the effort to care about your best qualities and to bring them out a little bit more widely in your life. I'm going to bring my curiosity to my email as I'm typing this email and express curiosity in the email. I'm going to bring it into the team meeting and ask a couple colleagues that aren't usually saying very much. They're kind of quiet. I'm going to ask them a question and try to help get them involved to explore. Right? So I, as the leader, then am deliberately bringing forth my curiosity into that meeting. So the ways that you use these strengths in new ways could seem very small. But what we know in life, certainly from a spiritual approach, but also a psychological one, that the little things matter. The small, mundane, seemingly, choices that we make matter. And character strengths are part of all of that. And you can have your strengths lead the way with those small things, but also very big things, right? If you have very painful things happening to you right now in your life, going through a divorce, you've experienced a traumatic event, you're might lose your job, or you have lost your job, your child is going through terrible things right now, what will you do? Whether you know it or not, you're turning to your best qualities. You're turning to perseverance. You're turning probably to bravery to face the difficulty. Maybe glimmers of gratitude still amongst the chaos. You're turning to hope, to the future. You're turning to self-regulation to have some discipline and keep things under control. Maybe humility to stay a little grounded. Maybe social intelligence to empathize and kind of let other people help you. Kindness, and we could go through all 24. They're part of it, right? So we can be more mindful of how they're part of it so that we can grow them within that stressor, that trauma, that difficulty, that pain. And as I say this, it applies to every person here, 100%, and to me, and to all of us. We all have sufferings. So character strengths are right there within the suffering. How do we overcome suffering without character strengths? We don't. We use our character strengths to do it. So they're right there with the suffering. Be the suffering physical, mental, social, spiritual anguish. And they help us to tap into what's already going well. Maybe we're having a great day and we're not feeling a whole lot of suffering. Our character strengths are part of that beauty and that joy. So here is a study that I did a year ago that really was mostly aimed at mental health, but I brought in physical and social health a little bit too. And why did I do that? Because they're all very much interrelated. As Thich Nhat Hanh would say, there's an interbeing among all of these areas. You can't separate and separate mental health from physical health from social health. They're completely integrated. It's not like we can cut this part of ourselves off and this part. It's all there. If something's happening to us physically, it's happening to us mentally and socially, and vice versa. But I asked about 10,000 or 12,000 people a number of questions, but one of them was, what character strengths from this list of 24 with these definitions are most helpful to you for mental health and for overcoming struggles? What character strengths are most helpful for physical health and overcoming and so on, and with social? And what was found was that the character strength of love was the most nominated strength. And this was across the world, not a representative sample of every country, but
We had people represented across the world, so this would certainly include Vietnam. But most of the people, I mean, a good percentage though, 60% of people are tend to be an English-speaking country. So in this study, maybe 60% or so were an English-speaking country. So Canada, United Kingdom, Australia, United States. But it certainly touches every continent. Love was the strength most nominated as helpful. And then for mental health, also kindness, curiosity, and creativity. So for mental struggles, to turn to one sense of warmth and genuineness of love, being a good listener, connecting, valuing relationships, but also the kindness, doing good things despite struggling, thinking about others, caring for others, and also being curious, asking questions, exploring, pursuing new and different, and also creativity. So pursuing that originality, creating something new. Maybe it's a painting, maybe it's a poem, maybe it's a piece of music. But creativity also has to do with thinking about things in different ways. So when you have a problem, and if you can think about that problem in many different ways, that's creativity. Coming up with many ways to solve the problem. Also called divergent thinking. Another question I asked people was, we explored, for your mental health, what strength do you most wish for? You know, what do you really want more of? You know, if you could wave that magic wand and have more of this strength of the 24, what would it be? That's a great question for all of us, by the way. You can all be thinking about that now for you. I think if we did ask everybody, we'd probably have all 24 strengths represented. So whatever your answer is, go with that and think about that and focus on that. On average, and when I ask people this, self-regulation and bravery were the very, very clear highest nominees. Just those two strengths of 24 represented 1/5 of everybody. So people are wanting more of a sense of discipline with their mental health, you know, kind of more of that sense of planning, doing this and then doing this and doing this. They're wanting more bravery, you know, the courage to face one's struggles, to breathe with them, as we say in the mindfulness world, to breathe with the suffering, to be brave enough to do that. Another point for mental health that we explored was using of character strengths across these key areas for thinking about mental well-being: our thinking, our feeling, and our actions. Thinking, feeling, behavior. And we explored the management of each with character strengths and the building up of each, and what people's preferences were for these. Where did they find character strengths to be most useful? And you can see almost 1 in 4 people found that when it comes to character strengths, these best qualities in them, they were particularly helpful for the facing and the understanding of feelings. So that perhaps goes back to the last slide, the bravery to face the feelings, the self-regulation to breathe with them. So it links right there with their wishes. Managing feelings in a new way, in a positive way. So coming up with new strategies to use character strengths to manage feelings was also high. I mean, just having the discussion, like just us right now, just talking about character strengths to bring it in, that's a strategy. To take the VIA survey, that's a strategy. And then to consider, oh,
how could I use my character strengths to manage a feeling or to face a feeling? 2 more strategies. So all of these are possibilities. And then you could see, others nominated other strategies for using character strengths for their psychology, their thoughts, feelings, behaviors. Now, as I move toward a conclusion, and I know Tan is going to share more about this, here's just a quick overview of bringing mindfulness and character strengths together. So this partnership of Flourishing Vietnam and the Viet Institute on Character is a lot about mindfulness-based strengths practice and integrating these 2 areas, these areas that are universal within us and their capacities within us that we can grow. And as a very quick overview, one way to do an overview is to think about the integration of mindfulness and character strengths. And one way is we can bring our character strengths to our mindfulness practice. And the other way is to bring mindfulness to our character strengths so that we can go in both directions. We call, when we're bringing character strengths to meditation, or bringing character strengths to mindful walking, or to mindful eating, mindful listening, mindful speaking, when we do that, we're practicing what's called strong mindfulness. And it might look like this. So we're sticking with our meditation, right? Because we're using our perseverance and our bravery and our self-regulation. We enjoy mindfulness more because we're bringing ourselves into the practice. If you're interested in mindfulness, why not bring forth your best qualities within the mindfulness? Bring forth your gratitude, your hope, your love, very deliberately. And it helps to deepen our mindfulness and enhance and expand how we live our life. And then the other side of MBSP is bringing mindfulness to our character strengths. So first of all, just to be mindful that you have character strengths and that I have character strengths, that we all have character strengths, and that people that you don't like have character strengths. All those are nice wake-ups for us. They're nice awakenings for us. And there's many other pieces to mindful strengths use. Here are some examples that we can manage overuse and underuse and bring character strengths into the right context and overcome problems. And we've talked a lot about some of this today. If I was to summarize this in one sentence, it would be something like, mindfulness can become a lens for our character strengths, and character strengths can become a lens for our mindfulness practice. For those of you that are interested in reading, these at this point are in English, and they're in some other languages, not Vietnamese at the moment, but Tan will tell you more about that in the future. So for professionals, anybody helping another person, could be a coach, manager, human resource professional, supervisor, teacher. The books on the left are specific for those people. And then the general public, your next door neighbor, maybe your teenage child, your friend, your mother, your father, the books on the right are more for the consumer, general consumer. I also have 2 more books, one that has come out on disabilities. So that's more on the left for academics, where we go through the various disabilities and problems that people have and how character strengths, science, and practice is part of that. And then coming out any day now, this year, is a book called Peace Psychology and Character Strengths. And so this is where I go through different levels of peace and how character strengths are part of them from a research perspective and a practice perspective. So the level of inner peace, the level of relationship peace, group peace, community peace, and then finally international peace. So that book, also for the left, it's more of an academic book, will be coming out this year. I want to provide my email here so that you're very welcome
to contact me if you have any questions, or if you have any articles that you're interested in. I just share my email with everybody so that you can reach out, and I can, part of my work at the VIA Institute as the Chief Science Officer is to support people with learning about character strength. So don't be hesitant to email me. And of course, you can also email Tan as a very good choice as well. And then Tan can connect with me that way as well. Okay, so I look forward to questions later, but I know we're going to turn over to Tan now for some more insights on MBSP and more beyond that. So thank you all for your attention, and very happy to be here with you. Thank you, Ryan. So cảm ơn thầy Ryan. Xin các anh chị cho thầy một tràng trái tim, tràng pháo tay, điện tử. Cảm ơn thầy rất nhiều. Thank you, Ryan. So cũng rất là thương thầy. Có một cái chi tiết này các anh chị nói tiếng Việt, tôi nói tiếng Việt để các anh chị thấy thương thầy hơn, là thầy có ráng nói chậm hơn bình thường đó anh chị. Cho nên là nhiều khi mình tiếng Việt nghe quen thấy cái tempo thầy hơi chậm, là bởi vì thầy ráng thầy nói chậm để mà mình có thể dịch được. Thì nói vậy để các anh chị hiểu là bình thường thầy không có nói chậm vậy đâu. Anh chị nghe nó cũng rất là thú vị nếu mà mình nghe thẳng bằng tiếng Anh. Hôm nay là nó nói như vậy để cho bên dịch thuật á, để có thể dịch được cho tốt. Cái thứ hai nữa cũng nói để các anh chị hiểu là thầy Ryan là rất là khiêm tốn. Một trong những lý do mà chúng tôi về cả cá nhân tôi rất là thích thầy, và rất là thấy là thầy đúng là người sống những cái thông điệp của mình đó. Thầy rất là khiêm tốn, nhưng mà các anh chị có điều kiện tìm hiểu thêm về thầy, biết là thầy rất là uy tín trên toàn cầu. Các anh chị biết là ở Việt Nam, một trong những vấn đề lớn ở Việt Nam mình về cái ngành sức khỏe tinh thần ở Việt Nam á, là bây giờ ai cũng nói về có giải pháp hết đó, nhưng mà không có chắc là nó dựa trên khoa học đáng tin cậy. Thì để có một cái bằng tâm lý, mà tâm lý ở Việt Nam các anh chị đã thấy đã khó rồi, thì mà có một cái bằng tâm lý ở nước ngoài nó còn khó nữa, mà đạt đến cái level là một cái người chuyên gia về hàng đầu thế giới như thầy là rất là khó. Nhưng mà các anh chị thấy là thầy rất là khiêm tốn. Nếu các anh chị có dịp nghe thêm coi những cái bài TED Talk của thầy, rồi cũng như là nếu mà có dịp coi những bài phỏng vấn của thầy với ông Hoàng truyền hình Larry King ấy, và rất là nhiều những cái nhân vật trên thế giới, thì thấy là cái tầm chuyên môn của thầy rất là cao. Thì tôi xin nói thêm vài điều như vậy để các anh chị hiểu thêm về thầy. Vừa rồi thì thầy cũng trình bày với chúng ta rất là nhiều những cái điểm về điểm mạnh tính cách. Thì các anh chị thấy là cái ngành này là một ngành rất là thú vị. Có điều là nó có một cái khó là mình phải chuyển những cái hay của nó từ những cái nghiên cứu mà rất là đáng tin cậy trên toàn cầu để nó phù hợp. Thứ nhất là về tiếng Việt nghe nó phù hợp, và nó phù hợp với văn hóa Việt Nam, và mình thấy được rằng là làm sao để mà nó có ích lợi nhất cho người Việt Nam. Tại cuối cùng thì cái mình quan tâm là làm sao cuộc đời của mình hạnh phúc, thì cái đó nghĩ là ai cũng quan tâm, nhưng mà cái đó nó cần một cái đoạn mình phải chuyển. Thì đó là cái vai trò của chúng tôi Flourishing Việt Nam. Thì tất cả những người chuyên gia đi được đào tạo rất là bài bản, mà mình từ học trực tiếp từ học viện VIA, và mình hiểu được cái văn hóa Việt Nam để mình truyền tải nó một cách tốt nhất. Thì tôi tóm tắt vài ý thôi. Nếu mà có anh chị nào mà hồi nãy nghe mà chưa hiểu hết thì thầy vừa rồi thầy Ryan thầy nói rất là nhiều những cái điều thú vị về điểm mạnh tính cách. Thì nói điểm mạnh tính cách là gì, nếu mà nói một cách ngắn gọn các chị chỉ nhớ về thôi. Điểm mạnh tính cách là nghiên cứu về những cái điều tốt đẹp nhất của con người. Thì mình lại đây là một cái rất là hay đó anh chị. Tại vì đó giờ là mình hay nghĩ về vấn đề không nhưng mình ít nghĩ về cái điều tốt lắm. Thì cái điểm mạnh tính cách này là một nghiên cứu cực kỳ công phu trong nhiều năm của rất nhiều chuyên gia để ra được 24 cái điểm mạnh mà các anh chị khi mà các anh chị làm bài test các anh chị nhìn ra. Một trong những cái thú vị thầy cũng chia sẻ là mình nên tập trung nhiều vào những cái điểm tích cực hơn là chỉ tập trung vào cái điều tiêu cực. Dĩ nhiên là cuộc sống không phải là mình né tránh sự thật, nhưng mà khi mà mình hướng nhiều vào những cái tích cực thì nó cân bằng với những cái mà tiêu cực nó đang diễn ra. Thì trong não mình nó có một cái nguyên lý là cái não mình hay hướng về cái tiêu cực nhiều, nhưng khi mình tập trung vào cái tích cực thì nó sẽ cân bằng cái cảm xúc và cái não của mình, não bộ của mình hơn. Cái điểm mạnh tính cách thì nó giúp cho mình cải thiện cái hạnh phúc, cũng như là nó giúp mình vượt qua được những cái khó khăn ở trong cuộc sống.
thầy cũng nói nhiều về cái điểm mạnh đặc trưng nè, tức là khi các anh chị làm bài test á, thì những cái nằm ở bên trên đầu á, nó chính là cái điểm mạnh đặc trưng của mình. Rồi thầy cũng nói thêm là làm thế nào để mình vượt qua những cái cảm xúc khó khăn bằng cách là sử dụng những cái điểm mạnh tính cách của mình. Thì vừa rồi tôi tóm tắt nhanh lại để các anh chị nắm thêm những cái ý của thầy. Thì trong cái phần điểm mạnh tính cách thì thầy cũng nói thêm là có một cái sự kết hợp rất là thú vị giữa cái điểm mạnh tính cách và cái mindfulness để nó thành một cái kết hợp rất là thú vị, nó gọi là MBSP đó. Thì cái đây cũng chính là cái hướng mà chúng tôi tại Flourishing Việt Nam chúng tôi muốn phát triển, là cái đơn vị có thể nói là tiên phong ở Việt Nam về cái ngành khoa học chiêm nghiệm. Thì trước mắt là đi vào hai cái lĩnh vực nghiên cứu rất là cụ thể, một là nghiên cứu về điểm mạnh tính cách và hai là nghiên cứu về mindfulness. Thì thầy đã nói nhiều về cái điểm mạnh tính cách rồi, nên là tôi trình bày chút xíu về cái nghiên cứu về mindfulness. Mindfulness thì chắc là một cái từ mà bây giờ nó thành thời thượng trên toàn cầu rồi. Ở Việt Nam thì nó cũng đang bắt đầu rất là phổ biến. Thì lúc mà tôi cách đây năm 2019 khi mà tôi về Việt Nam để cùng với một số chuyên gia Việt Nam để phát triển cái ngành này lên ở Việt Nam, lúc đó cái chữ mindfulness là gần như chưa có. Thì lúc đó thì tôi có tham gia dịch thuật cùng với một số anh chị em và thông qua một học viện ở Việt Nam để phát triển cái chữ này ở Việt Nam. Thì cái chữ mindfulness các anh chị nào nghe nhiều chắc là trong phần bình thường hiểu trong khái niệm nhà Phật là cái từ chánh niệm đó. Nhưng mà cái đó là trong cái bối cảnh của một số cái truyền thống. Nhưng tới khoảng cuối thế kỷ 20 đó thì cái mindfulness nó thành một cái khái niệm mang tính phổ quát rồi, nó không còn thuộc của riêng ai nữa. Bây giờ thì ai cũng thực hành mindfulness được, cho dù mình là đạo nào hay là mình không có đạo, thì mindfulness nó trở thành một khái niệm toàn cầu. Thì nó thành một cái lĩnh vực nghiên cứu mà nó là cái điểm chạm giữa khoa học, giữa tôn giáo, tâm linh và cả triết học. Nên mindfulness là một lĩnh vực nó rất là rộng. Thì có thể mình ở đây các anh chị một số người đang tiếp cận từ những cái góc nhìn khác nhau, một số người thì thiên về tôn giáo nhiều, một số người thì thiên về triết học, một số người thì thiên về khoa học. Thì trong cái MBSP thì chúng tôi trình bày một cái góc nhìn tương đối là toàn diện. Thì chúng ta bắt đầu một vài cái khái niệm. Nếu anh chị nào chưa hiểu về mindfulness thì tôi nói rất là ngắn gọn. Nó là cái khả năng mình biết cái điều gì đang diễn ra. Ví dụ các anh chị đang ngồi đây, các anh chị biết là xung quanh mình đang có gì xảy ra. Và tâm trí mình nó hay đi lang thang lắm. Mình biết là ok, đang nhìn thấy cái này, nghe thấy cái kia, có mùi gì, có vị gì, trên cơ thể mình đang có cái gì, mà trong nhất là cái tâm trí mình đang có cái gì diễn ra. Và với một cái thái độ hiểu biết và thương yêu, tức mình đón nhận, mình tò mò nhưng mình cũng đón nhận tất cả những cái trải nghiệm nó đang diễn ra trong giây phút này. Thì đây là cái định nghĩa rất là căn bản và tôi nghĩ rất là dễ hiểu. Ở VR đó thì mình đi một chút là một cái góc nhìn khác, mình gắn cái mindfulness với cái điểm mạnh tính cách thì mình thấy là cái mindfulness đó, nó là cái khả năng nó là cái khả năng điều chỉnh cái chú ý của mình với một cái sự hiếu kỳ, với một cái sự cởi mở, cũng như là một cái sự đón nhận. Ở đây các anh chị thấy là có một vài cái điểm mạnh tính cách này, đó là self regulation, tự điều chỉnh nè, rồi cái hiếu kỳ, rồi cái đón nhận hay là cái tình thương. Thì mình thấy là cái mindfulness từ góc nhìn điểm mạnh tính cách thì nó liên quan đến một vài cái điểm mạnh tính cách. Thì cái ngành nghiên cứu về mindfulness bây giờ nếu mà nói một cách định nghĩa đó, thì nó có rất nhiều định nghĩa các anh chị, bởi vì mình một cái khái niệm mà nó từ khoa học rồi triết học rồi tâm linh là nó rất nhiều định nghĩa, là một cái lĩnh vực rất là thú vị mà Flourishing Việt Nam hy vọng là sẽ cung cấp cho các anh chị những cái góc nhìn toàn diện nhất có thể và mang tính khoa học nhất có thể. Bởi vì hầu hết thì tôi cũng có tham gia tìm hiểu cái vấn đề này ở Việt Nam. Ở Việt Nam thì hầu hết chúng ta có một cái truyền thống Phật giáo tâm linh rất là mạnh, rất là sâu, và rất là nhiều kiến thức chúng ta hiểu từ cái góc nhìn này nhiều, và nó rất là hay. Thực ra thì bản thân tôi là người cũng rất là thích Phật giáo và cũng tìm hiểu rất là nhiều. Nhưng mà trong cái cách tiếp cận của MBSP, chúng tôi cố gắng đưa một cái góc nhìn trung dung và phổ quát nhất có thể, để cho mỗi người ai cũng sẽ thấy mình ở trong đó, nên nó không có lệ thuộc vào cái việc là mình có theo hay là không theo. Dĩ nhiên là nếu có anh chị theo thì theo đạo gì đó của mình thì mình cứ giữ đạo của mình. Cái mindfulness nói một cách rộng đó, thì trong chương trình đó chúng tôi có một cái nhìn về lịch sử sơ qua để mình nhìn là mindfulness là nó bắt đầu từ rất là lâu, tức là rất là xưa. Thì các anh chị biết là từ cái hồi rất là nhiều, trong rất là nhiều truyền thống khác nhau nha. Tại Việt Nam mình thì đạo Phật nhiều thì mình hay nghĩ là nó là đạo Phật thôi, chứ thật ra là trong nhiều truyền thống nó cũng có. Nhưng mà rõ ràng là đạo Phật là nói về cái mindfulness nhiều nhất thông qua cái khái niệm chánh niệm trong nhà Phật. Chúng ta biết là trong những cái văn bản nghiên cứu về tất cả các cái dòng tu trong Phật giáo đó, thì cái văn bản đầu tiên mà gọi là Pali Canon đó, cái văn bản mà tiếng nó nói bằng cái văn bản đầu tiên của tiếng Phật của đạo Phật thì có nói về cái khái niệm chánh niệm, khái niệm nó là cái nói đầu tiên, mà nó là cái nền tảng cốt lõi trong hầu hết các tông phái của đạo Phật. Thì nếu mà mình cho dù mình có theo là dòng nào ở trong Phật giáo thì cũng đều thấy cái yếu tố chánh niệm nó đều có.
Nhưng mà nếu mình nhìn kỹ mà nhìn rộng hơn một chút thì các anh chị thấy là hầu như các truyền thống nào cũng có, chứ không phải là chỉ có đạo Phật mình. Nếu mà nhìn một cách rất là khách quan thì các anh chị thấy là ngay cả trong đạo Chúa mình hay có một cái khái niệm là tĩnh tâm, như là hồi tưởng. Tình dịch từ cái từ recollection. Nó là một cái thực tập, nó không hoàn toàn giống nhưng mà nó rất là liên quan. Nên là trong đạo Hồi nó có những cái thực tập về tĩnh tâm, hồi tưởng. Hindu thì nó có cái samadhi hay là định đó. Thì nó cũng là những cái khái niệm rất là gần. Nhưng mà mình nhìn ra khỏi cái tôn giáo và ấy thì mình thấy là các cái dòng triết học cũng có nói nha các anh chị. Nếu các anh chị tìm hiểu về Socrates, Plato, Aristotle hay là chủ nghĩa khắc kỷ, nhất là chủ nghĩa khắc kỷ á, và gần đây nhất là Spinoza, triết học của Spinoza thì rất là gần với những cái tư tưởng về mindfulness. Gần đây nhất thì những cái người mà nói những cái ý mà góc nhìn khoa học thì ngay cả những cái nhà các anh chị hay biết Adam Smith thì là một nhà nghiên cứu về kinh tế học rất là nổi tiếng, nhưng mà ông cũng nói những cái ý rất là gần với mindfulness. Hay là Herbert Benson. Nếu mình nói cái thời hiện đại bây giờ đó, những cái nhân vật mà gọi là nổi nhất trên thế giới này về mindfulness thì có thể nói là một là thiền sư Thích Nhất Hạnh và hai là John Kabat-Zinn. Thì ông thiền sư Thích Nhất Hạnh thì chúng ta rất là may mắn là người Việt Nam thì có một cái vị thiền sư nổi tiếng trên toàn cầu như vậy. Thì dĩ nhiên cái góc nhìn mindfulness của thầy chủ yếu là từ góc nhìn của Phật giáo, nhưng mà thầy đã mang một cái hình ảnh Phật giáo nó rất là đời thường và nó rất là phổ quát. Các anh chị biết là gần đây là trường đại học Harvard đã chính thức mở một cái trung tâm mà lấy tên là Thích Nhất Hạnh Mindfulness Center, để cho thấy được là cái mindfulness cho dù có nguồn gốc Phật giáo nhưng mà về bản chất có rất nhiều những yếu tố mang tính phổ quát và ai cũng có thể tiếp cận được. Dĩ nhiên là cái trung tâm này họ sẽ dựa trên những nghiên cứu khoa học nhiều, lấy tên thầy là mang tính biểu tượng, nhưng mà nó cũng cho thấy được là những cái nghiên cứu này nó rất là cởi mở với nhiều dòng tư tưởng khác nhau. John Kabat-Zinn có vẻ là cái người mà có công lớn nhất trong cái việc làm cho cái mindfulness nó mang tính phổ quát và mang tính khoa học nhiều. Thì ông là một cái người nghiên cứu về y khoa, dùng cái kiến thức y khoa của ông, và ông cũng là người thực hành mindfulness trong các cái truyền thống khác nhau. Trong đó có cái truyền thống về Vipassana, rồi cả ông cũng là học trò của rất là nhiều thầy khác nhau, nhưng ông dùng những cái background đó và kiến thức khoa học của mình để ông làm cho nó thành những cái nghiên cứu khoa học, và ông làm cho nó phổ biến trên khắp toàn cầu. Thì hiện nay các cái chương trình nghiên cứu về khoa học của mindfulness là rất là nhiều. Thì các anh chị biết bây giờ trong cái giới khoa học trước đây thì người ta không quan tâm nhiều đâu, tại người ta vẫn nghĩ nó là một cái gì đó trong các truyền thống thôi, nhất là Phật giáo. Thì cái giới, những cái đạo khác người ta không quan tâm nhiều, hoặc là những người không có niềm tin người ta không quan tâm, thì đó là chuyện của đạo Phật mấy anh. Nhưng mà từ cuối thế kỷ 20 tới bây giờ, mindfulness nó thành một cái hiện tượng toàn cầu rồi các anh chị. Nó là nhờ công của những người như thế này để làm cho nó là một cái góc nhìn và nó phổ quát. Bây giờ mình thấy là trong trường học cũng ứng dụng, trong doanh nghiệp cũng ứng dụng, trong thể thao cũng ứng dụng nè. Gần đây nhất là trong cái hội thị Olympics thì cái anh quần vợt nổi tiếng, anh kêu là có người hỏi ảnh là bây giờ tôi phải chăm sóc tinh thần như thế nào trong một cái kỳ thi Olympic cực kỳ căng thẳng như thế này. Thì anh nói là chúng ta thực hành theo dõi hơi thở rồi chăm sóc về thân tâm. Đó là mình thấy là cái mindfulness bây giờ nó thành một cái rất là phổ biến, đó là nhờ những cái nỗ lực như vậy ở trên khắp nơi. Thì như tôi nói là trong cái góc nhìn của chúng tôi khoa học chiêm nghiệm thì chúng tôi không có phủ nhận cái cách tiếp cận nào cả. Cách tiếp cận nào cũng rất là hay, rất là sâu, và chúng ta nên học hỏi. Chúng tôi rất là tôn trọng cái truyền thống gốc của đạo Phật. Bản thân tôi cũng là người nghiên cứu, tìm hiểu và thực hành rất là nhiều, nhưng mà tôi cũng rất là mở rộng để mà học thêm những góc nhìn khác của các truyền thống khác, cũng như là góc nhìn về khoa học, để mình có một cái nhìn tương đối đầy đủ nhất có thể về mindfulness. Thì cái MBSP mà cái thầy Ryan này vừa nói đó chỉ là hai cái lĩnh vực trong cái khoa học chiêm nghiệm mà chúng tôi cố gắng làm và tiên phong làm tốt nhất có thể để bổ sung thêm cho cái khu rừng tâm thức chung, cũng như ở Việt Nam để hiểu biết chung nó được đúng đắn hơn. Thì cái điểm mạnh tính cách là cái sở trường của VIA, của thầy Ryan, và chúng ta cũng đều biết là đây là một học viện VIA, là cái học viện hàng đầu thế giới về cái lĩnh vực này. Còn mindfulness là một cái ngành mà chúng tôi cũng đang rất là cố gắng để mà xây dựng. Cái sự kết hợp của hai cái lĩnh vực này nó sẽ làm cho cái ứng dụng của nó sẽ rất là mạnh. Ở đây tôi xin đưa một vài cái ứng dụng cụ thể mà trong cái form đăng ký các anh chị tham gia chương trình các anh chị có hỏi. Rất có nhiều các anh chị quan tâm về stress, thì tôi đây ứng dụng khi mà mindfulness và strength và điểm mạnh tính cách nó hợp lại với nhau thì nó giúp mình vượt qua những cái căng thẳng như thế nào. Tôi trình bày một vài cái hiểu biết.
Thứ nhất là về cái vấn đề stress, thì chúng ta nên hiểu rằng là stress không phải lúc nào cũng xấu. Cái này các anh chị nên nắm cái này. Thì thường mình hay thấy stress thì mình hay nghĩ là xấu, nhưng thực ra khi mình nhìn từ góc nhìn của tâm lý học thì stress nó không có xấu. Các anh chị nhìn nè, thì nó có 3 cái giai đoạn. Cái giai đoạn mà stress vừa vừa đó thực ra cũng không tốt nha. Cái cuộc sống mà không có một chút nỗ lực áp lực nào thì có khi cũng không tốt. Nhưng mà mình có một cái áp lực vừa phải nó gọi là stress hay là stress tối ưu đó. Tức là khi mà mình có một mức độ mà hơi căng thẳng một chút thì mình lại làm việc rất là tốt. Chỉ có vấn đề là khi mình stress nhiều quá thì mình sẽ bị là kiệt sức, mất năng lượng và mình bị suy sụp. Thì cái vấn đề là làm sao để mình ở cái giai đoạn mà stress vừa phải. Thì cái này là cái vai trò của mindfulness, là mình phải ý thức được là cái cơ thể mình nó đang phản ứng như thế nào, mình phải biết được những cái tâm thức mình đang như thế nào, thì mình mới điều chỉnh được cái stress mình ở cái mức độ vừa phải. Một cái nghiên cứu về khoa học về stress thứ hai tôi nghĩ rất là thú vị để các anh chị cần nắm để mình hiểu hơn để quản lý cái stress của mình. Thì đây là cái mô hình về stress circle, tức là khi mình có những kích thích từ bên ngoài hay là từ bên trong, ví dụ một cái chuyện gì đó đau buồn xảy ra, hoặc là mình cứ nghĩ, mình cứ buồn, mình giận một cái người nào đó, thì cái này nó gọi là cái event kích thích cái con người của mình thông qua cái perception, là cái nhận thức của mình đó. Nó làm cho mình kích hoạt những cái hệ thống tự động. Ví dụ như mà ai nói câu gì mình buồn, mình bực, cái mình giận, ví dụ vậy đó, thành một cái hệ thống tự động. Thì nó thông qua một cái hệ phản ứng của hệ thần kinh, thì nó làm cho nó thành mãn tính, và mình càng lại không biết xử lý như thế nào, và nó cứ compound tức là nó cứ dồn hết cái này tới cái kia, là nó cứ thành một cái vòng xoáy, mình hay gọi là vòng xoáy về trầm cảm và về stress. Thì nếu mà mình bị một cái chuyện gì đó đau buồn mà mình không biết cách xử lý, thì chính cái chuyện đau buồn nó làm cho mình đau buồn, và mình đau buồn trong cái chuyện đau buồn nó lại khiến mình buồn hơn, nó cứ vòng xoáy như vậy các anh chị, và càng lúc mình càng đi xuống. Nếu mình không nhìn ra được cái vòng lặp này đó thì mình sẽ càng lúc càng khổ đó. Thì cái bài toán này nó giải quyết được là nhờ mindfulness, hay tiếng Anh mình gọi là awareness hay mindfulness, nó cùng một cái nghĩa. Nếu mình biết dừng lại khi mà cái phản ứng, cái stress nó xảy ra đó, mình biết dừng lại, mình biết đánh giá, mình biết nhận định xem mình phản ứng như thế nào, mình lựa chọn một cái phản ứng cho nó phù hợp, thì nó sẽ phá được cái vòng lặp của trầm cảm và vòng lặp của stress. Thì trong cái hành trình mà kết hợp mindfulness và điểm mạnh tính cách, thì chúng ta sẽ từ từ có thể phá được những cái vòng lặp này. Một cái nữa rất là quan trọng khi mình kết hợp mindfulness và điểm mạnh tính cách đó chính là cái yêu thương bản thân, là self compassion. Christine Neff là một cái cô chuyên gia về cái này, thì cô nói là có 3 cái yếu tố: một là mindfulness, hai là yêu bản thân, và thứ ba là thấy rằng là khi mình phạm lỗi lầm thì ai trong cuộc đời này cũng phạm cả. Thì dĩ nhiên nói vậy không nghĩa là mình không cố gắng tốt hơn, mình phải cố gắng tốt hơn, nhưng mà phải chấp nhận được rằng là con người mình nó không hoàn hảo, và có khi mình cũng phạm sai lầm này sai lầm kia. Thì cái yêu thương bản thân cũng là một phần rất là quan trọng trong cái thực hành mindfulness và cái thực hành về điểm mạnh tính cách. Một ý là cực quan trọng khi mà mình hiểu được cái góc nhìn của tâm lý học tích cực hay là điểm mạnh tính cách đó là mình phải phát triển một cái gọi là growth mindset, hay là cái tư duy phát triển. Thì hầu hết chúng ta là bị kẹt giữa hai cái này: tư duy cố định fix hay là tư duy phát triển. Tư duy, tôi nói rất đơn giản, tư duy cố định là sao? Nghĩa là mình tin rằng cái cuộc đời mình, thí dụ mình đang buồn, đang khổ, đang stress, đang có điểm yếu, thì mình tin là nó không có thay đổi được, nó mãi mãi như thế. Thì cái này rất nhiều chúng ta không thay đổi và không tốt lên được, bởi vì mình lúc nào cũng nghĩ rằng mình không khác được. Cho nên trong cái phát triển cái tâm lý học tích cực là điểm mạnh tính cách hay mindfulness mình cần phải phát triển một cái niềm tin là mọi thứ nó có thể thay đổi được, mà cái này nó là sự thật. Mọi thứ đều có thể thay đổi được, chỉ có bởi vì mình không muốn thay đổi thì nó có mãi như thế thôi. Cho nên là khi mình phát triển, mình muốn mình khác hơn trong cái cuộc sống này thì phải chấp nhận và phải thấy được rằng là mọi thứ nó có thể thay đổi được. Mình thấy rằng là những cái khó khăn là cái cơ hội nè, mình tìm cái cách để nó làm cho nó tốt hơn nè, rồi mình học hỏi từ những cái thất bại của mình nè, mình chấp nhận những cái nỗ lực để mà mình tiến tới thành công nè, và mình nhất là mình học từ người khác. Thay vì mình, dĩ nhiên là ai cũng có lúc ganh tị này nọ, nhưng mà thay vì như vậy thì mình hãy tìm cách để mình học từ cái thành công của người khác, và mình tập trung vô cái việc là làm sao để thay đổi, làm sao để tốt hơn, làm sao để bất cứ một cái chuyện gì đau buồn xảy ra thì mình nhìn nó tới góc nhìn là làm sao để nó tốt hơn, làm sao để cho nó khá hơn. Đó, thì cái này là cái tư duy phát triển là rất là quan trọng nếu các anh chị muốn vượt qua những khó khăn mình đang trải qua. Một cái điểm hồi nãy thầy Ryan cũng có nói, tôi nói nhanh lại thôi, đó là cái việc cân bằng giữa tích cực và tiêu cực. Các cái nghiên cứu khoa học người ta cho thấy rằng là cái não của mình nó hướng về tiêu cực nhiều, cái não của mình nó có cái phần gọi là amygdala đó,
hạt hạnh nhân á, thì nó làm cho cái não mình nó hay hướng về tiêu cực nhiều. Đó là lý do tại sao mình hay thích chuyện drama đó anh chị, tại cái não của mình là nó hướng về cái điều tiêu cực, nên là nhiều khi marketing nó dùng cái chiêu này nó khiến mình càng drama hơn. Thì cái đó nó chỉ thích một thời gian thôi, chứ về lâu dài nó không tốt cho sức khỏe tinh thần của mình. Thì á, mình làm sao để mình cân bằng được cái này. Cái cuộc sống thì mình cứ nên biết như nè các anh chị, nếu không làm gì hết á, là tự nhiên con người mình nó hướng về tiêu cực nhiều. Còn mình muốn mà cái não nó cân bằng á, thì mình phải chủ động hướng đến điều tích cực. Như nãy tôi nói đây, không có nghĩa là mình từ chối những cái chuyện khó khăn đang diễn ra nha. Khủng hoảng môi trường là có, khó khăn kinh tế là có, tham nhũng lạm phát này kia là có hết, chứ không phải là không có. Nhưng mà cái chuyện khó nó có rồi, cái tiêu cực của mình nó gắn vô nữa, làm cho cái chuyện đó nó còn kinh khủng hơn nữa. Cho nên mình nhìn tích cực ở đây á, là theo cái nghĩa là mình nhìn ba cái như thế này chị. Thứ nhất là mình phải nhìn vấn đề đúng. Cái chuyện gì khó là khó, cái gì có khủng hoảng là nó có khủng hoảng, chứ không chuyện không có. Cái đó là số 1. Nhưng bước 2 là phải có khả năng là see it better than it is, tức là nhìn nó tốt hơn hiện trạng bây giờ cho nó dù nó xấu, nó tiêu cực như thế nào đi chăng nữa, nó có thể tốt hơn. Cái số 2 này cực kỳ quan trọng các anh chị. Nếu không mình sẽ dừng ở cái số 1 hoài, thì cái chuyện xấu này kia là bây giờ biết cũng nhiều rồi, mà nó có thiệt. Nhưng mà nếu mình dừng ở đó thì có gì thay đổi được đâu. Mình phải có cái số 2 là chấp nhận cái khó khăn, cái khổ, nhưng mà phải làm sao cho nó tốt hơn, để mình hướng đến cái điều tích cực. Cái tích cực ở đây có ý nghĩa là như vậy. Và nghiên cứu của khoa học người ta nói rằng là mình nên có ít nhất là 3 cái tích cực để cân bằng một cái tiêu cực, thậm chí sau này là phải 5. Gần đây tôi có một cái người bạn, cô kêu là nhiều khi phải 10 mới cân bằng được một cái tiêu cực các anh chị. Tức là trong cuộc sống hàng ngày mình phải thường xuyên tích cực để tìm những cái điều lành, điều thiện để mình nuôi dưỡng, để khi có khó khăn á, thì mình đối diện được với nó. Cái này cực kỳ quan trọng cho cái well-being của mình. Và cái bạc ma đó là cái mô hình cho mình hạnh phúc. Như mình nói dông dài nãy giờ, điểm mạnh, tính, cách, mindfulness cuối cùng là để làm gì? Cuối cùng là để con người được hạnh phúc các anh chị. Thì trong cái nghiên cứu của VIA đó thì có một nghiên cứu cực kỳ quan trọng gọi là Dharma. Thì nó nói là 5 yếu tố để một con người hạnh phúc. Một con người hạnh phúc là thứ nhất là phải có cảm xúc tích cực, hai là có một cuộc đời, một cuộc sống dấn thân, làm những hoạt động mình yêu thích, có những mối quan hệ tốt lành, yêu thương, sống một cuộc đời có ý nghĩa, và mình thấy mình có thành tựu. Cái này các anh chị thấy là có tiền dĩ nhiên là một hoàn cảnh tốt để có được hạnh phúc này, nhưng nhiều khi cũng không chắc là đảm bảo, đúng không các anh chị? Nhiều khi có tiền mà cũng bị người ta ghét như thường. Cuộc sống chưa chắc là dấn thân, nhiều khi cũng buồn khổ suốt ngày và thấy đời mình không có ý nghĩa. Cho nên là mình nói tiền dĩ nhiên là một cái hoàn cảnh cần thiết để một cuộc đời hạnh phúc, nhưng rõ ràng là nó không đầy đủ. Mình nói từ góc nhìn của tâm lý học. Nếu một cuộc sống mà có được 5 cái điều này, một cuộc sống thăng hoa. Đây là nghiên cứu của tiến sĩ Martin Seligman, là ông tổ của ngành tâm lý học tích cực. Thì tôi vừa nói thêm một vài cái ý để các anh chị thấy là khi mình kết hợp cái điểm mạnh, tính cách á, và cái mindfulness chung với nhau đó, thì nó có sức mạnh như thế nào và nó ứng dụng cụ thể như thế nào đối với những cái khó khăn mình đang trải qua. Thì VIA đang có một cái sáng kiến rất là hay, tức là đưa cái điểm mạnh, tính cách và mindfulness này thành một cái hành trình 9 tuần, để mình không chỉ biết, tại vì giống như hôm nay các anh chị học là các anh chị mới biết thôi, các anh chị hiểu thôi, mà chưa chắc là mình làm được. Mình muốn làm được là mình phải trải qua, mình nghiền ngẫm, mình hiểu, mình phải ứng dụng, mình phải hỏi tới hỏi lui, làm sai rồi hiểu, làm lại. Thì nó phải thiết kế ra một hành trình 9 tuần rất là công phu, dựa trên những cái nghiên cứu khoa học chắc chắn nhất. Các anh chị thấy những cái đề tài như tìm hiểu về mindfulness này, hiểu thêm, hiểu sâu hơn về điểm mạnh, tính cách này, làm sao những cái khó khăn của mình trở thành cơ hội, kết hợp nó thành một cái đời sống tỉnh thức. Mindfulness nó là một đời sống tỉnh thức nha anh chị, chứ nó không phải chỉ là một số cái kỹ thuật. Làm sao mình nâng cao những mối quan hệ của mình tốt hơn, và biết cách sử dụng mindfulness, điểm mạnh, tính cách như thế nào, một cách dung hòa, trung đạo. Mình có thời gian trải nghiệm và phát triển những cái con người ở Việt Nam mà tôi thấy hay đang tìm hiểu câu hỏi là tôi là ai đó. Thì cái hành trình này, cái mindfulness và cái điểm mạnh, tính cách đó, nó cho các anh chị một góc nhìn rất là sáng sủa để mình giải quyết được cái câu hỏi là tôi là ai trong cuộc đời này, và tôi sinh ra để làm gì, và cuối cùng là mình gắn kết được với cuộc sống. Thì cái hành trình này đó, VIA đã triển khai chương trình này trên khắp toàn cầu, và đã có rất là nhiều những cái phản hồi trên khắp toàn cầu. Thì về mặt cá nhân và tổ chức, nó giúp cho mình nhận thức tốt hơn, là thay đổi tích cực, tập trung hơn, giảm căng thẳng, xây dựng được tinh thần kiên cường, sáng tạo, đổi mới, đánh giá và dung hòa sự khác biệt. Cũng như là ở góc độ tổ chức tăng suất hiệu quả của đội ngũ này. Rồi như là khi các anh chị biết được cái điểm mạnh của nhân viên của mình đó các anh chị, thì các anh chị biết được là người nào nên làm công việc gì, và nhờ vậy họ tối ưu hóa được cái làm việc, cái hiệu quả của tổ chức. Cũng như là khi mà mọi người mindful hơn,
khi mọi người tập trung hơn, có mặt hơn, và nhất là nhìn vào những cái điều tích cực của nhau đó các anh chị, thì cái môi trường làm việc của mình nó rất là khác. Thì tôi nhớ là khi tôi chia sẻ cái chương trình này cho một nhóm các anh chị lãnh đạo cấp cao của một tập đoàn năng lượng, người ở bên Anh, ở bên quốc tế, thì cô giám đốc CEO người Mỹ, thì cô nói là khi mà cô hiểu thêm về điểm mạnh, tính cách và mindfulness, cô thay đổi hoàn toàn cái góc nhìn lãnh đạo của cô. Các anh chị biết, tôi nghĩ ở đây các anh chị nào làm lãnh đạo chắc cũng hiểu là mình hay nhìn vô những cái điểm xấu của người khác, nhất là nhân viên của mình hay coi nó sai cái gì để mình sửa, thì chuyện đó cũng cần, nhưng mà mình tập trung vô cái đó nhiều quá đó, thì các bạn cứ làm sai hoài các anh chị. Nhưng mà nếu mình thay đổi cái cách tiếp cận của lãnh đạo, nhìn dĩ nhiên khi nào cần góp ý thì vẫn hãy góp ý, chứ không phải mình nhắm mắt bịt tai, nhưng mà mình nhìn vào cái tích cực nhiều hơn, thì tự nhiên mình thấy cái tích cực ở trong team mình đó, nó tự nhiên nó phát triển nhiều hơn, và từ từ nó thành một cái văn hóa của team và văn hóa của tổ chức. Đây là một cái ý rất là hay, đây là cái chỗ mà tôi nghĩ thầy Phan Văn Trường á, một trong những cái mà trong cộng đồng cái nền của thầy tôi rất là thích, đó là cái giá trị tích cực á. Tôi nghĩ thầy ý nó cái chữ tích cực là ý như vậy, không phải là kiểu là quan tếu, mà là mình biết cái gì đang diễn ra nhưng mình vẫn hướng đến những cái điều tốt đẹp hơn để mình xây dựng một cái đội ngũ, một cuộc sống tốt hơn. Thì cái tinh thần của nó là như vậy. Thì cũng chia sẻ với các anh chị rất là thật tình là khi mà chúng tôi đưa cái này về Việt Nam á, thì cũng nghĩ đến cái việc là làm sao để có nội dung nó đáng tin cậy và thiết thực nhất. Vì tôi biết là thực ra cái thông tin căn bản về cái này ở Việt Nam giờ nhiều lắm, giờ lên TikTok, YouTube nhiều lắm, nhưng mà không chắc là cái thông tin mình nhận nó đáng tin cậy. Các anh chị biết là cái gì đó đi vào tinh thần á, mà thông tin không đáng tin cậy đó, mình nhập rồi á, mình phải bỏ ra, mà khâu mà bỏ ra nó rất là mệt các anh chị. Cho nên là khi mà chúng tôi giới thiệu như cái này rất là cẩn thận và rất là cẩn trọng, không có giới thiệu một cái thông tin nào mà mình không biết chắc nội dung nó đáng tin cậy. Mình không có nói chuyện khơi khơi, giống mình những cái nghiên cứu này không phải là tôi với thầy Ryan là coi như là như sáng ra có ngồi nghĩ ra nói các anh chị. Đây là nghiên cứu hàng ngàn nghiên cứu, hàng ngàn nghiên cứu để mình nói ra được những cái điều như vậy, tức là cái nội dung của nó rất là xác thực và rất là đáng tin cậy. Mình học thì cái khả năng sai nó rất là thấp, thì cái như vậy nó đỡ mất thời gian, mà nhất là cái sức khỏe tinh thần các anh chị, nó rất là quan trọng. Mình phải có cái đầu vào cái thông tin đáng tin cậy, và nó phải thiết kế thành một cái hành trình như thế nào mà nó dài, đủ dài để mình ứng dụng được, chứ không phải là các anh chị thấy một trong những vấn đề của chúng ta là bây giờ mình nghe mình biết rất nhiều nhưng mình không xài được, đúng không các anh chị? Là mình biết rất nhiều, nhất là các anh chị ở đây từng học các chương trình lãnh đạo rồi phát triển con người, nhưng khi mình biết mình có làm được đâu các anh chị. Nó phải thiết kế trong một cái tâm thế như thế nào để mình nó đủ dài, để mình có thể đủ nghiền ngẫm để mình có thể ứng dụng được nó, nếu không thì nó không có giá trị. Và nhất là những cái chương trình này nó được khắp nơi trên toàn cầu, nó được chứng minh rồi, nên không phải là lần đầu tiên, cái này đã là lần thứ mấy ngàn rồi đó các anh chị. Cho nên là, và cái như là tôi nói đó, là cái vấn đề lớn nhất của đưa những chương trình hay như thế này á, là phải làm sao để các chuyên gia phải uy tín. Tức là khi hướng dẫn thì phải là những chuyên gia được hướng dẫn trực tiếp, tức là không được chứng nhận trực tiếp bởi các học viện uy tín trên toàn cầu. Và thêm một cái nữa là phải hiểu văn hóa Việt Nam, phải nói tiếng Việt tốt, thì mình mới có thể mình đưa được như thế này mà nó mang thực chất và thực học nhiều nhất cho người Việt Nam. Và cái việc tạo ra cộng đồng cực kỳ quan trọng các anh chị. Nếu mình không có cộng đồng dựa trên những kiến thức đáng tin cậy, mình không thể phát triển được. Ở đây có đại diện rất là nhiều cộng đồng tham gia trong cái buổi hội thảo ngày hôm nay, thì cũng là một cái dịp thú vị để kết nối các cộng đồng khác nhau, và hy vọng chúng ta có những cái hợp tác trong tương lai để phát triển những cái cộng đồng như thế này. Có một cái câu hỏi tôi cũng rất là thẳng thắn và chia sẻ với các anh chị là khi mà đưa về Việt Nam các chương trình quốc tế, một trong những lý do mà thực ra nhiều khi về mặt làm việc các anh chị nhiều khi không muốn đưa quốc tế là bởi vì là cái vấn đề chi phí, chứ các anh chị đều biết để đưa chương trình quốc tế là không bao giờ mà chi phí nó rẻ được. Dù mình làm mà chương trình mình tự thiết kế thì mình muốn giá nào mình làm thôi, chứ quốc tế không thể nào rẻ được. Nhưng mà tôi phải thương lượng và nói chuyện rất nhiều, thuyết phục rất là thành tâm, nhưng mà trên cái tinh thần là phải làm sao chất lượng bằng, thậm chí là tốt hơn chương trình quốc tế, nhưng mà chi phí nó phải phù hợp hơn. Bởi vì mình biết là nói thành thật mà nói thì so với những cái quốc gia khác thì Việt Nam vẫn còn về thu nhập cũng còn khổ lắm, và nhất là vấn đề kinh tế hiện tại. Và nhất là chúng tôi khi thành lập là thành lập với tinh thần là một doanh nghiệp xã hội đó, thì là commit là 51% là phải tái đầu tư, chứ mình không có hướng đến những cái việc là khác. Thì cái tinh thần gì rất là khó, nhưng mà rất thành tâm. Nói chuyện với thầy Ryan, nói chuyện với ông CEO, nói chuyện lúc ban đầu là các anh chị xem trên cái trang của VIA đó, thì cái chi phí chính thức của cái chương trình này á, là $500. Các chị nào muốn học có thầy Ryan cái gì cũng có thể làm, học được tiếng Anh, chi phí của nó là vậy đó. Tiếng Việt là khoảng như là 12-13 triệu gì đó. Nhưng mà tôi phải gọi là nói rất thành thật là khóc lóc năn nỉ ỉ ôi
để làm sao phải nó phù hợp trong Việt Nam, chứ mà cái phí như vậy ở Việt Nam mình không lan tỏa được. Mà tâm của tôi là muốn làm sao càng nhiều người Việt học càng tốt, nhất là các anh chị em nào mà có điều kiện để mình lan tỏa đi. Mình tưởng tượng một cái xã hội Việt Nam mà ai cũng có điểm mạnh tính cách, ai cũng nhiều yêu thương, ai cũng nhiều kiên nhẫn, ai cũng nhiều sự trung thực, ai cũng nhiều những cái đức tính như vậy, thì cái xã hội mình nó tốt hơn biết bao nhiêu. Tôi thuyết phục rất là nhiều. Thì 500 đô đó, là 12-13 triệu thì nó giảm xuống còn có 11 triệu mấy thôi. Mà tôi cũng nói với thầy là 11 triệu mấy chắc tôi cũng không làm được đâu, chứ không mấy người Việt Nam mà học được cái mức phí này đâu. Thì chúng tôi là thuyết phục là ứng dụng một cái mô hình gọi là gift economy. Các anh chị nào hiểu về thuyết U tôi hay nói nhiều, đó là nền kinh tế quà tặng. Nghĩa là tin tưởng vào các anh chị có khả năng bao nhiêu thì đóng bấy nhiêu, nhưng mà cũng phải thương lượng với VR rất là nhiều, bởi vì đây không phải là chính sách của họ, mà nói và thuyết phục rất là nhiều. Để cuối cùng nó ra một cái chính sách như thế này. Tôi không biết có ai Việt Nam làm chưa, nhưng mà chúng tôi đang cố gắng làm như thế này. Tức là mình sẽ đưa ra 5 cái mức, tùy các anh chị có khả năng, các anh chị làm được thì các anh chị tham gia. Thì cái mức gọi là concession đó, tức là các anh chị đồng khó khăn đó, thì thay vì 11 triệu mấy thì đóng 10 triệu thôi. Còn nếu mà khó khăn nữa đó thì nó còn là 8 triệu 7. Đó là cái mức mà chúng tôi không thể nào thấp hơn được, không thì VR không hợp tác với mình được. Nhưng mà cũng đưa thêm là các anh chị nào mà có cái điều kiện tài chính thì các anh chị đóng nhiều hơn bình thường chút để hỗ trợ cho các anh chị gặp khó khăn. Thì đây thành một cái mức mà nó như vậy, để mình thấy là cái tinh thần là chúng tôi là làm sao mang nhiều giá trị nhất, nhưng mà không có bị cái rào cản về chi phí cho nhiều người nhất. Còn thấp hơn cái này nữa chắc cũng không có cách nào. Nếu mà có những hoàn cảnh mà khó khăn nữa muốn tham gia thì chắc phải bàn năn nỉ VR thêm nữa để coi có tài trợ được thêm coi. Nhưng mà hiện tại thì nó không nó chỉ là cái mức mà chúng tôi đang cố gắng để đưa những cái giá trị tốt nhất như thế này cho người Việt Nam. Nhìn lại cái buổi hội thảo ngày hôm nay thì chúng ta thấy là hôm nay chúng ta đã nhìn rất là nhiều những cái vấn đề. Chúng ta nhìn về bối cảnh chung này, chúng ta thấy về thực trạng của sức khỏe tinh thần này, ta hiểu được là thay đổi bên ngoài thì đi liền với thay đổi từ bên trong. Chúng ta phải biết được là những cái điểm mạnh tính cách, những cái tâm lý học tích cực này từ góc nhìn của thầy Ryan, những cái về điểm mạnh tính cách, hiểu thêm về mindfulness, hiểu cái cách tích hợp giữa mindfulness và điểm mạnh tính cách để ứng dụng trong những khó khăn của mình. Và nhất là chúng ta biết là có những cái hành trình 9 tuần để mình có thể phát triển và đi sâu, đào sâu hơn trong cái hành trình này. Thì với cái tinh thần như vậy thì tôi mời các anh chị, nếu mà có câu hỏi nào thì đây cũng là lúc các anh chị có thể đặt ra câu hỏi. Các anh chị có thể đặt câu hỏi tiếng Anh hoặc tiếng Việt. Chúng ta tranh thủ một chút để chúng ta có một vài câu hỏi, chắc là mình có khoảng 10 phút cho cái phần hỏi đáp này. Nếu các anh chị nào có câu hỏi có thể đánh vào trong ô chat, hoặc là các anh chị mở micro hỏi cũng được. Thì các anh chị đánh vô chat nha, em Quy em sẽ giúp đặt những cái câu hỏi. Excuse me, can I ask a question now? Yes, yes, Okay, please. so yeah, first of all, thank you, Mr. Ryan, for very grateful sharing. And my question is that I currently am confused about three definition. The first one is the personality, and the second one is the character, and the third one is the value. So, is there any connection among them? And to identify, to evaluate or judge or identify the identity of a person, we should look at the personality or character or the value of that people or that person. Thank you for your questions. The sound cut out for me, so I just heard about making a distinction between character strengths and I think values, but was there a couple other points to it? Yes. So the difference between personality, the character, and the value, and to identify a person identity, we should look at the personality, or the character, or the value. Mm-hmm. Yes. So thank you for the question. So character strengths are really viewed as part of our positive personality. We can think of personality as having neutral elements. What's typically measured in the personality world is big five characteristics, big five personality, and that's
openness, neuroticism, agreeableness, conscientiousness, extroversion, introversion. So those are the typical ways of measuring personality over the many decades, and it's pretty neutral ways of looking at personality. Myers-Briggs kind of has done the same thing with preferences around personality, which is also neutral. Extroversion, introversion, it doesn't really matter if you're one or the other. So character strengths have a stronger, positive valence, so that's why we think of them as positive parts of our personality. And then the difference with values, values does have some overlap with character strengths, but the difference that I make is that values live in our thinking and feeling. So we hold our values dear, close to us. So we might value family, or we might value hard work, but it doesn't mean that you actually are a hard worker. And it doesn't mean that you actually are a good family person. If you are a hard worker and do put that value of a family into action, then that's character. So to say it in a different way, so values are in our thinking and feeling. They don't say anything about our behavior. Character is our thinking, feeling, and behavior. So character and character strengths becomes the bigger picture. It's putting our values into action. And originally VIA originally stood for values in action. And the name of the organization, it's a nonprofit organization. The name of the nonprofit organization was changed before I arrived to be just VIA, which is a word in Latin that means the way or the path. And so, which is a nice metaphor for character strengths, that they're the path. Character strengths are the pathway to well-being and to resilience and these other outcomes. So just to summarize, character is the bigger picture. It's in our thinking, feeling, and behavior. Brave thoughts, grateful feelings, hopeful actions, brave actions, thinking, feeling, and behavior, whereas values are limited to thinking and feeling. So that's one way to think about it. Thank you. Thank you, Dr. Yeah, Ryan. thank you so much. Cảm ơn câu hỏi của anh Toàn. Câu hỏi của anh rất là hay. Tôi xin phép cũng nói tiếng Việt một chút, brief lại cái ý này để mà một số các anh chị nào không hiểu được thì có thể hiểu. Sẵn tôi share luôn cái slide. Các anh chị nào cần hiểu thêm. Cái ý của anh Toàn nói về một số cái ý mà nó liên quan tới sự khác nhau và giống nhau với một vài cái khái niệm nó rất là gần với điểm mạnh tính cách. Ví dụ như là giá trị nè, rồi tài năng này nọ đó. Thì đây tôi có một cái slide này tôi nghĩ là rất là có ích lợi để các anh chị hiểu hơn. Khi mà nói điểm mạnh tính cách mình nhìn vào bên trong của mình, các anh chị nhiều khi mình cũng không hiểu là bên trong mình nó có cái gì nữa, nó lum tà la, người nói cái này, người nói cái kia, chả biết nó là cái gì. Thì mình phải có một vài khái niệm để mình hình dung ví dụ như cái talent hay là tài năng đó là những gì chúng ta làm được tốt nhất một cách tự nhiên, gọi là tài năng tiếng Việt Rồi skill là những gì chúng ta rèn luyện, sở thích là những cái đam mê hay interest, resource là những cái hỗ trợ bên ngoài, còn value là cái câu mà anh Toàn mới hỏi là những gì chúng ta coi trọng. Thì thầy mới giải thích là như mình coi trọng thì nó thành value, thành giá trị. Ví dụ như tôi coi trọng gia đình thì cái đó là cái chuyện là nhưng mà tôi coi trọng không có nghĩa là tôi làm được. Khi mà tôi làm được thì nó mới thành cái đặc điểm tính cách. Ở đây có một cái câu rất là hay để các anh chị hiểu cái sự khác nhau những cái ý này. Tài năng có thể bị lãng phí, tài nguyên có thể bị mất đi, sở thích có thể phai nhạt và thay đổi, kỹ năng có thể suy giảm theo thời gian. Nhưng khi mọi thứ dường như hoàn toàn mất đi, chúng ta vẫn còn có những điểm mạnh tính cách. Khi tập trung các điểm mạnh tính cách sẽ kết tinh, phát triển và có thể hòa nhập với những phẩm chất tích cực khác để đóng góp vào lợi ích lớn hơn. Nghĩa là nếu các anh chị đã có tài năng, đã có kỹ năng, đã có đam mê, đã có nguồn lực, thì cái điểm mạnh tính cách nó chính là cái nền tảng để các anh chị phát huy được hết những cái khả năng này. Khi các anh chị muốn đi sâu thêm thì hiểu thêm về điểm mạnh tính cách thì nó có những cái phân tích này, cái sự giống nhau và khác nhau. Những cái chị nào mà trong cái ngành nhân sự chắc biết là có cái strength finder của Gallup thì cái điểm mạnh tính cách này nó hơi khác một chút. Thì đây có một vài cái các anh chị có thể chụp màn hình ha, thì các anh chị biết thêm, hoặc là các anh chị có câu hỏi thì bạn chứ có thể gửi thêm để các anh chị phân định là cái ngành điểm mạnh tính cách này nó khác với những cái khác như thế nào, hay là trong cái tính cách mình hay làm cái bài MBTI đó thì cái điểm mạnh tính cách này nó cũng khác với cái tính cách ở trong cái MBTI. Thì nó một vài cái slide như vậy tôi nói tiếng Việt để các anh chị hình dung và hiểu thêm.
Rồi, chắc xin thêm một vài câu, một hai câu nữa. Dạ. Dạ, xin chào thầy Tân, xin chào thầy Ryan. Dạ, xin chào chị Diễm Anh. Dạ, Diễm Anh có cái câu hỏi như thế này. Khi mà nghe thầy Ryan nói về cái điểm mạnh tính cách, mà đặc biệt là 24 characteristics mà nó là của human being đó, thì mình hiểu rằng cái điểm mạnh tính cách mà mình đang nói, mình đang focus on hoặc là mình đang aim to, thì nó liên quan đến cái gốc, cái cội, cái gốc, cái cội của một con người, hơn là cái tính cách mà mình được mài dỗ, mình được trau dồi, hay là mình thể hiện ở giai đoạn này khác giai đoạn khác, như là MBTI hay là Trend Finder. Thì cái đó là Diễm Anh hiểu như vậy, không biết có đúng hay không. Và chính vì vậy cho nên nó mới có link với cái mindfulness, bởi vì cái mindfulness nó giúp cho chúng ta có thể là gạn lọc bớt những cái, hoặc xóa bỏ những cái niềm tin, hay là những cái định kiến, hay là những cái gì mà chúng ta đã frame từ bên ngoài, mà chúng ta sẽ hoàn thiện hoặc là thể hiện tốt hơn những cái điểm mạnh tính cách về human being ở bên trong. Thì đó là cái gì mà anh hiểu được qua bài, cũng như là qua cái cách giải thích của thầy Tân cũng như thầy Ryan. Thì xin có cái sự confirm về cái góc độ này ạ. Và nếu thực sự nó là như vậy thì những điều mà chúng ta làm nó thực sự là nó có hữu ích với cả cái cộng đồng, về gọi là cộng đồng con người nói chung, hoặc là cả cái xã hội loài người này, và nó sẽ giúp cho chúng ta phát triển ở theo cái chiều hướng là nó human being hơn, và nó sẽ hòa ái hơn, nhân văn hơn, và bao nhiêu cái điều tốt đẹp nó sẽ đến. Và từ đó thì nó sẽ giải quyết những cái câu chuyện bên ngoài, như là cái sự những cái crisis từ bên ngoài, hoặc ngay chính cả những cái biến cố mà mỗi cá nhân hay một đất nước hay là cả cái xã hội đang phải đối mặt. Thì không biết là suy nghĩ của Diễm Anh nó có chính xác không ạ? Dạ, xin cảm ơn. Cảm ơn những cái trăn trở, những cái chia sẻ của chị Diễm Anh. Thì chắc trước hết tôi xin mời thầy Ryan chia sẻ cái góc nhìn trước, sau đó có gì tôi bổ sung thêm. Ryan, I'm not sure if you got translated well the questions, and we would like to hear from you before I can give a little more. Yeah, happy to go first, and then Tan, you can help clarify anything. So thank you for your question. Lots of great reflections that you had. So my thoughts, just to reinforce some of the key points based on what I was hearing you share. One is that we can focus on any of the 24 character strengths. All of them are capacities that we all humans have, as far as we know, and they all can bring forth their own unique benefits. It might be that if we focus more on perseverance and self-regulation, that will help us achieve more things. On average, it might be that if we focus more on social intelligence and forgiveness and love and kindness and teamwork, we'll improve our relationships. We'll have healthier, more positive relationships. It might be that if we focus more on zest and hope, we'll be happier. Research shows. So all 24 are important and within us and beneficial. I was noting that on a personal level, if a person doesn't know which to focus on, all things being equal, turn to your highest qualities, your signature strengths, because those are those core energizing parts of you. In MBSP, we invite people in session 7 to think about the application of character strengths for their own personal and professional life in 2 big ways. One is authenticity, and the other is goodness. And so we just invite people
in that session to consider and reflect on how they might turn to any of their 24 strengths to foster more authenticity or to foster more goodness in the world. And we find that people are about 50-50. About half of the people in MBSP say that they're focused on authenticity and trying to be better at being you, better at being themselves, being more true to themselves, which has a lot to do with the signature strengths. And then another half says, goodness, I want to pursue becoming a better person, and a better person in this world, in this family, in this country, in this city. And those people, it could be any of the 24 that could help them with that. And then a final thing I'd say, based on the nice sharing that you did, is that the research shows that we can improve these strengths by deliberate interventions. Because many times people will ask the question of, well, how do character strengths change? What impacts our personality? And if you would have asked that question 20 years ago, we would have said, personality doesn't really change. It's just the same. And now, from the last 10 years or so, personality researchers are saying something different. They're saying that, yeah, personality is stable, but we can impact it. We can change these qualities if we decide to, and also based on other things that can happen. And so what are those things that can happen to impact our personality? Partly it's our genetic makeup that can determine some things, but setting genetics aside, then changes in our life role. We become a mother or a father, that can impact our personality. We join something very systematic like the military, that can make a change. Or things we experience a traumatic event, that can impact our personality. None of those things must change our personality, but that there's good chances that that could happen. Maybe character strengths get stronger in some of those situations. Maybe they go down and plummet. It's different for each person and each group. But then another way that personality researchers talk about in terms of how personality can change is also deliberate interventions. So that's where we have some control, and we say, I'm low in gratitude. I want to improve my gratitude. So I'm going to bring mindful attention to my gratitude each day. And I'm going to journal about things I'm grateful for throughout the day. Right? And that deliberate intervention can change that part of your personality. And over time, many months, you can become a more grateful person. And so as far as we know, we certainly don't know, there's more that we don't know than we do know about all this stuff. But as far as we know, you could impact each of these 24 strengths through deliberate interventions. And that's an area that we need lots more research on. And that's one of the areas that the VIA Institute is really digging into more and more over the coming years, is these kinds of interventions. And we do believe that the connection between mindfulness and character strengths is one of those really strong sets of interventions, bringing those two together. And the research is showing very positive things, but there's still far more that we don't know than what we do know. So we're going to continue to learn. Science is sometimes very slow, but we'll continue to learn and grow. And then as we learn more, we share more. Just make a final comment on this, is that MBSP, mindfulness-based strengths practice, is a unique mindfulness program in the world in many ways. And Tan has shared many of the ways that it's unique in
different and special. One of those ways is that it can be updated. There can be a malleability to it. So as new science comes in, the program improves. We can bring in new findings to MBSP. We learn a new particular practice of bringing mindfulness and character strengths, and it's not in MBSP, then we can appropriately integrate it into the sessions. So that's unusual for mindfulness-based programs in the world. And that's one of those things that, because MBSP is organic, just like all of us. It can change, it can be adapted, and we know that science is also improving, and we're learning more and more. So with those changes, we can make those changes in MBSP as well. So I hope I've answered the question, and then also kind of just offered some other information for everybody about MBSP. Thank you Ryan, thank you very much. Cảm ơn thầy Ryan. Hy vọng là cái phần dịch cho chị Diễm Anh nó cũng tương đối ổn. Một trong những cái chúng tôi cố gắng làm ở Flourishing Việt Nam là cố gắng chuyển ngữ thật là tốt nhất có thể những cái nghiên cứu rất là chất lượng của VR thành tiếng Việt, và nó phù hợp cho cái tiếng Việt để mình làm sao để mà mình hiểu được một cách tốt nhất và trong bối cảnh của người Việt Nam. Thì bên cạnh những cái chia sẻ rất là hay vừa rồi của thầy Ryan đó, thì tôi chỉ thêm một ý thôi để nói với chị Diễm Anh là tôi rất là hiểu cái tâm tư của chị khi mà nói cái điều vừa rồi. Tôi muốn kết nối, tôi rất là đồng cảm với cái tâm tư của chị. Tôi muốn nói một điều như là thầy nói, giống như chị nói đó, thì nếu mà cái thế giới này á, mà nó càng lúc nó càng có nhiều người ý thức là mình có 24 điểm mạnh tính cách này và phát triển nó nhiều hơn, thì cái thế giới này nó rất là khác. Thì tụi mình nói nhiều như là người Việt Nam thôi, tôi nhìn những cái vấn đề ở Việt Nam, vấn đề vĩ mô trong gia đình ấy, thì nó chủ yếu là cái vấn đề mình không ý thức là mình có 24 điểm mạnh tính cách này và mình không có sử dụng nó nhiều nữa các anh chị. Thì các cái nghiên cứu khoa học á, người ta nhìn ra được rằng là bất kỳ ai trong chúng ta, cho dù là những tướng cướp ở gian nữa đó, thì nó cũng luôn có những hạt giống lành ở trong người. Có điều mình không có được tạo điều kiện, không có mua cái trường thuận lợi, và mình không ý thức là mình có để mình phát triển đó. Nó giống như một cái cơ bắp mình phải rèn luyện. Ai trong người cũng có tình thương, ai trong người cũng có sự kiên nhẫn, ai trong người cũng có hạt giống của bao dung, của kiên nhẫn, của hiểu biết, của thương yêu. Tất cả chúng ta đều có hết những hạt giống lành này. Nhưng có điều là mình không ý thức là mình có, và mình cũng không tin là mình có, và mình không có phát triển và thực tập nó thường xuyên để nó trở thành cái thói quen của mình, để trở thành cái con người mới của mình. Thì một trong những cái nhiệm vụ của Flourishing Việt Nam là chúng tôi cố gắng để mà phổ biến cái này, để thực sự là càng nhiều người Việt Nam càng biết càng tốt, tổ gắng tạo những cái điều kiện, những cái cơ chế phù hợp nhất để càng nhiều người tiếp cận càng tốt, thông qua những cái chương trình hội thảo với mức phí phù hợp, rồi những cái chương trình mà nó dài hơi hơn, cố gắng thương lượng nhất có thể để mình có thể mang những cái kiến thức hay này về Việt Nam. Thì chúng rất là đồng cảm với cái câu hỏi của chị Diễm Anh. Ngoài ra thì mình có thêm một số câu hỏi, nhưng mà tôi xin phép cũng tôn trọng thời gian của mọi người á, chắc cũng xin phép là nói một vài lời cuối cùng ở đây. Nếu mà có thể là các anh chị nào muốn kết nối thêm về câu hỏi đó, thì có thể gửi email thêm cho ban tổ chức chương trình, rồi thông qua email thầy cũng có chia sẻ rất là dễ thương với mọi người, và chúng ta sẽ có dịp cho chúng tôi thêm một vài cái phản hồi sau chương trình để chúng tôi thấy là nên tổ chức tốt hơn như thế nào, và nhất là cái chương trình MBSP ngày 21 tháng 11 sắp tới. Các anh chị nào có duyên thì tham gia thì các anh chị sẽ được nghe rõ hơn. Thì tôi sẽ cố gắng chuyển hết những cái tâm tư nguyện vọng của thầy Ryan và những nghiên cứu, rất là nhiều nghiên cứu của học viện VR ở Việt Nam qua cái hành trình này. Một số câu hỏi khác thì xin phép chắc để dịp hẹn lần khác. Cảm ơn các anh chị em rất là nhiều vì đã tham gia cái buổi ngày hôm nay. Thank you very much, Dr. Ryan, for joining with us, and we hope we will have another event with you and VR soon in the future. Cảm ơn các anh chị em rất nhiều, cảm ơn ban tổ chức chương trình, cảm ơn các bạn ở đằng sau cánh gà đã hỗ trợ rất là nhiều, và cảm ơn rất là nhiều các anh chị khách mời danh dự và đồng nghiệp, các anh chị khách mời đặc biệt tham gia với chúng tôi. Chúng tôi cũng hy vọng là như tinh thần của chúng tôi là cùng cái khu rừng tâm thức chung, bổ sung vào những gì chưa có, và hướng đến việc là hợp tác để mình cùng xây dựng một cái Việt Nam
một khu rừng Việt Nam thật là xanh hơn và mát hơn cho tất cả chúng ta. Hy vọng là chúng ta sẽ có dịp trao đổi nhiều hơn với nhiều tư cách khác nhau. Chúng tôi rất là cởi mở, một cái cơ chế rất là cởi mở, mình có nhiều cách hợp tác cho khách hàng, đồng nghiệp, đối tác. Chúng tôi rất là mong là mình sẽ cùng chung tay với nhau để hướng đến một cái nước Việt nó đẹp đẽ và tốt đẹp hơn. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn tất cả các anh chị em. Thank you Dr. Ryan. Cảm ơn tất cả mọi người và hy vọng là gặp lại các anh chị trong thời gian gần đây nhất. Xin cảm ơn các anh chị. Thank you, everyone. Great to see you.